Hỡi con yêu dấu của ta, hôm nay ta thì thầm với con một lẽ nhiệm màu. Có một dòng chảy phước lành đang âm thầm tiến về nhà con trong sự tĩnh lặng. Dòng phước lành ấy không đến bằng tiếng ồn ào, mà như một làn gió nhẹ len lỏi qua những khe hở tinh thần mỏi mệt để thắp sáng hy vọng còn ẩn mình nơi con. Ta đã thấy con ngồi trong bóng tối, tay ôm lấy nỗi đau mà không ai hiểu được. Chỉ có ta là đấng luôn dõi theo từng nhịp đập của con. Có những đêm con thì thầm một mình, hỏi rằng: Chúa ơi, Ngài có nghe thấy không? Và hôm nay ta trả lời: có, ta đã nghe rõ tiếng lòng con gọi. Mỗi lần con rơi nước mắt không lời là mỗi lần ta cử thiên sứ đến giữ lấy giọt lệ, không giọt nào rơi xuống mà bị lãng quên trước mặt ta. Con hãy yên lặng trong lòng và cảm nhận sự lay động dịu dàng ấy. Đó là dòng phước lành đang tiến về từ nơi sâu thẳm của thiên đàng dành cho con. Nó không đến vì con hoàn hảo, nhưng vì ta yêu con quá đỗi. Tình yêu đó không điều kiện, không giới hạn và không thay đổi bởi hoàn cảnh nào trên trần gian. Khi con tưởng rằng mình không còn gì trong tay, chính là lúc con đang được đặt trong vị trí để nhận lấy mọi điều tốt lành từ chính tay của ta. Sự chờ đợi mà con trải qua không vô nghĩa, nó là mảnh đất được xới tung, sẵn sàng tiếp nhận những hạt giống của ân điển sẽ nảy mầm đúng mùa đúng lúc. Ta không quên một lời cầu nguyện nào của con, dẫu con có thể đã quên, nhưng ta vẫn ghi nhớ từng tiếng nấc, từng điều con thì thầm trong đêm khuya vắng. Hãy để ta nắm lấy tay con, đưa con ra khỏi vùng u ám, vì ánh sáng của ta không bao giờ cạn kiệt và luôn luôn sẵn sàng chiếu rọi lên đời sống con. Nếu con nhìn thấy muôn ngàn điều chưa đến, thì hãy biết trong cõi vô hình, mọi điều đang chuyển động để hoàn thành lời hứa của ta dành riêng cho con. Ta chưa từng thất hứa, điều ta đã phán thì trời đất phải chuyển mình để làm trọn. Và lời hứa đó hôm nay vẫn đang vang lên cho chính con nghe. Con có thể không biết ngày nào, giờ nào phước lành đến, nhưng ta nói thật, nó đang tiến gần hơn bao giờ hết. Hãy cứ vững tin và ở yên dưới bóng cánh ta. Nơi trú ẩn thật không phải trong tiền bạc hay quyền lực, nhưng trong sự yên nghỉ của tâm linh biết rằng Chúa vẫn còn ngự trị và ta vẫn làm chủ mọi sự. Nhiều lần con tự hỏi mình có đủ không, đủ đức tin, đủ sức chịu đựng, nhưng ta phán chính sự yếu đuối của con sẽ là nơi quyền năng ta được bày tỏ. Đừng lo lắng vì những gì con không hiểu, vì sự hiểu biết của ta vượt trên sự lo lắng của con. Ta đang chuẩn bị một điều tuyệt vời hơn những gì con tưởng. Sự chậm trễ không phải là từ chối, nó là thời gian để con lớn lên, học cách nắm lấy ân điển chứ không bám víu vào kết quả chỉ thỏa mãn cái nhìn tạm thời. Ta muốn con biết rằng con không bị bỏ rơi, không bị lãng quên, không bị loại trừ khỏi dòng phước lành, mà chính con là nơi ta đang hướng dòng ấy chảy đến. Hãy để mỗi hơi thở của con trở thành nhịp đập đồng điệu với thiên đàng. Nơi đó, những phước lành đã được ban bố, chỉ chờ con mở lòng ra đón nhận. Đừng sợ những điều chưa biết, vì ta là đấng biết mọi điều. Và nếu con đặt tay mình trong tay ta, con sẽ không bao giờ bị lạc trong cơn giông tố cuộc đời. Con không cần phải làm điều gì vĩ đại để được ta đoái đến. Chỉ cần con còn tin, còn chờ, còn hướng lòng lên, thì dòng chảy từ trời sẽ tiếp tục trút xuống. Trong thế giới này, nơi mọi thứ luôn chuyển động nhanh, con có thể lạc lối. Nhưng ta mời con trở về với sự chậm rãi của thiêng liêng, nơi phước lành không bao giờ muộn. Và chính trong khoảnh khắc này, khi con đang lắng nghe, khi tinh thần con dịu lại, ta đang nói với con: hãy mở cửa tâm hồn, vì phước lành đang gõ cửa nhà con. Nếu con cảm thấy được an ủi và chạm đến lòng mình, hãy nhẹ nhàng đăng ký kênh và chia sẻ video này, để những dòng chảy thiêng liêng đến với nhiều tâm hồn mỏi mệt. Vì ta không chỉ phán cho riêng con, mà cho mọi người đang cần một lời thì thầm từ trời, một lời nhắc rằng Chúa vẫn đang làm việc, vẫn đang yêu, vẫn đang đến gần. Nếu hôm nay con không thấy gì, thì hãy nhắm mắt lại và cảm nhận, vì đôi mắt linh hồn sẽ thấy điều mà mắt thường không thể thấy được trong cuộc sống này. Dòng chảy ấy không ồn ào, không huyên náo, nó đi qua trong bình an, mang theo sự chữa lành, sự khôi phục và lời hứa rằng không có gì có thể ngăn ta đến với con. Ta đến không phải để trách móc con vì yếu đuối, mà để ôm lấy chính những vết nứt trong con, vì nơi nào có vết thương, nơi đó ân điển ta càng tuôn chảy. Con đừng so sánh cuộc sống mình với ai, vì dòng phước lành ta dành cho con là độc nhất, riêng biệt, không ai giống, không ai thay thế được phần phước của con. Con đã từng bỏ lỡ nhiều điều, nhưng ta không ghi sổ thất bại, ta ghi nhận niềm tin còn sót lại, và chính điều đó là điểm khởi đầu cho mọi phép lạ phía trước. Hãy để ta thì thầm mỗi ngày trong lòng con:
rằng con vẫn được yêu, vẫn có hy vọng và rằng cánh cửa thiên đàng đang mở ra cho những ai không ngừng trông cậy. Dù con thấy mình nhỏ bé thì ta vẫn gọi con là công trình kỳ diệu, và chính con là nơi ta chọn để trút xuống một dòng chảy ân điển không ngơi nghỉ. Con yêu dấu khi ánh sáng bên ngoài vụt tắt, đó là lúc ánh sáng bên trong được thắp lên. Ánh sáng đó không phải của con mà là của chính ta ban tặng. Ta không cần con hiểu hết mọi việc, ta chỉ cần con lặng yên một chút để nghe thấy tiếng ta, một tiếng nhẹ nhàng vang lên trong cõi lòng chênh vênh. Khi con lạc trong vòng xoáy của lo toan, ta vẫn đứng đó, không nhúc nhích, vẫn đợi con ngước lên và thở ra câu thì thầm: con tin Ngài, xin giúp con. Từng ngày con sống giữa thế gian đổi thay, ta vẫn là đấng không đổi, và vì ta không đổi nên lời hứa ban đầu vẫn còn nguyên giá trị trong từng nhịp đời con. Ta không yêu con nhiều hơn khi con mạnh mẽ, và không yêu con ít đi khi con gục ngã. Tình yêu ta không dao động theo hiệu suất hay sự tốt lành của con. Dòng chảy ân điển không bị ngăn lại bởi sự khô hạn trong lòng con, vì ân điển không bắt đầu từ con, nó bắt đầu từ ta và sẽ đến nơi ta muốn nó đến. Khi con không còn điều gì để dâng, chính lúc ấy ta sẵn sàng ban tặng nhiều hơn, vì sự đầy tràn không đến từ bàn tay con mà từ trái tim thương xót của ta. Có những lúc ta để con trải qua cơn đói, không phải để trừng phạt, mà để con biết đâu là bánh thật, đâu là nguồn sống thật không bao giờ cạn kiệt. Con có thể thấy mình như chiếc bình nứt nẻ, nhưng chính nơi rạn nứt đó, ánh sáng của ta có thể dọi vào, và phước lành có thể tràn ra cho nhiều người khác. Đừng sợ khi con cảm thấy yếu đuối, vì chính trong sự yếu đuối ấy, ta ban quyền năng, và con sẽ không phải dựa vào sức riêng, mà dựa vào cánh tay toàn năng của ta. Ta thấy cả những điều con không dám nói với ai, và ta không ghét bỏ những điều đó. Ta nâng niu con giữa chính những phần con cảm thấy xấu hổ nhất. Hãy nhớ rằng, tình yêu ta không bị ảnh hưởng bởi hành vi con, mà bởi bản chất ta là tình yêu, và ta đã chọn con trước khi con có thể chọn ta. Mỗi hơi thở con hít vào là bằng chứng rằng ân điển vẫn hoạt động, rằng dòng phước lành vẫn đang chảy, dù mắt con chưa nhìn thấy, lòng con chưa cảm được rõ ràng. Ta đang sắp xếp lại từng chi tiết trong đời sống con, những điều tưởng chừng lộn xộn sẽ được ghép lại như bức tranh, và con sẽ hiểu ta chưa từng vắng mặt. Khi con tưởng mình rơi xuống đáy, hãy biết rằng ta đã ở dưới đó chờ con, với vòng tay sẵn sàng đón lấy, không để con va chạm vào hư vô. Đừng để giọng nói thất vọng trong con lấn át tiếng gọi của ta, vì ta vẫn đang nói, đang gọi và đang nhắc con rằng con thuộc về ta mãi mãi. Nếu con chỉ còn đủ sức để thở dài, thì hãy để ta thở vào con luồng sinh khí mới, một làn hơi từ trời, thấm vào từng phần tinh thần đang kiệt quệ. Ta không cần con cố gắng làm mọi thứ đúng, ta cần con trung thực với chính mình, và để ta bước vào giữa chỗ thật nhất, đau nhất, yếu nhất nơi lòng con. Phước lành không đến như phần thưởng, mà như dòng nước sống, tự do, nhân từ, và tuôn tràn từ lòng yêu thương vô điều kiện của đấng tạo dựng cả trời đất. Con không cần cố gắng để được chấp nhận, vì ta đã chấp nhận con từ khi con còn chưa được hình thành. Và hôm nay, ta vẫn yêu con như ngày đầu tiên. Hãy học cách bước đi không phải bằng mắt thấy, mà bằng lòng tin, vì con đường ta dành cho con không phải lúc nào cũng rõ ràng, nhưng luôn luôn đầy phước lành. Nếu mà cánh cửa đóng lại, hãy nhớ, có những cánh cửa chỉ ta mới có chìa khóa, và nếu ta chưa mở, là vì ta đang chuẩn bị điều lớn hơn con nghĩ. Dòng phước lành không đến trong vội vàng, nó đến trong sự kiên trì, khi con vẫn tin, vẫn chờ, và vẫn giữ lòng mềm mại giữa thế giới đầy những cứng cỏi. Có những ngày con không còn lời để cầu nguyện, thì hãy chỉ cần ở yên trong sự hiện diện của ta, vì sự yên lặng cũng là một cách thờ phượng. Ta không nhìn vào thành công của con, mà vào sự cam kết của con, rằng dẫu thế giới quay lưng, con vẫn chọn ta, vẫn ở lại với ta trong bóng tối. Phước lành đang đến không giống như con tưởng, nó không chỉ là vật chất, mà là bình an, là sự chữa lành, là niềm vui sâu thẳm không phụ thuộc hoàn cảnh xung quanh. Con đừng để sự chậm trễ khiến con nản lòng, vì trong sự chậm trễ ấy, ta đang dạy con một điều quý giá, rằng ta là đủ, ngay cả khi mọi thứ khác thiếu hụt. Nếu con biết mình cần ta, thì con đã giàu có, vì ta là kho báu lớn nhất, là phần cơ nghiệp không thể mất, là nguồn sống đời đời không bao giờ cạn. Con đã đi qua nhiều nẻo đường, nhưng hôm nay ta muốn con quay về, không phải về nơi trốn, mà về sự gần gũi, về trái tim biết ta đang hiện diện.
Ta không yêu con vì con đúng đắn, mà vì con là chính con. Và giữa bao con người, ta vẫn biết tên con, vẫn gọi con bằng giọng dịu dàng của thiên phụ. Hãy để ta đổ đầy con mỗi ngày, không bằng sức mạnh, không bằng thành tích, mà bằng sự hiện diện dịu dàng, từng giây, từng phút bên trong lòng con. Ta đang xây dựng con, không phải để con trở nên hoàn hảo trong mắt người khác, mà để con biết con được yêu trong cả những phần con chưa chấp nhận. Đừng cố gắng kiểm soát mọi thứ, hãy để ta cầm tay lái, vì ta biết rõ nơi con cần đến, và ta sẽ không bao giờ đưa con đến nơi nguy hiểm. Ngay cả khi con làm sai, ta vẫn không rút lại tình yêu, vì tình yêu thật không phụ thuộc vào kết quả, mà vào sự kiên định của đấng yêu không hề thay đổi. Mỗi ngày, con hãy đến với ta, không với gánh nặng phải hoàn hảo, mà với tấm lòng trần trụi, nơi ta có thể đổ đầy, chữa lành và phục hồi linh hồn mỏi mệt. Con không cô đơn, không bỏ rơi, không lạc lõng, vì ta vẫn ở đây, ngay giữa căn phòng lặng im, vẫn thì thầm, ta yêu con, và ta sẽ không bỏ con. Con yêu dấu, khi lòng con cảm thấy trống rỗng, đừng vội hoảng sợ, vì chính trong khoảng trống đó, ta đang dọn đường để dòng chảy ân điển len lỏi vào tâm hồn con. Có những khoảng lặng mà thế gian xem là vô ích, nhưng trong ánh mắt ta, đó là thánh thời, là khoảnh khắc ta được ở riêng tư cùng linh hồn của con. Ta biết con đang tìm kiếm điều gì thật sâu xa, không phải chỉ là sự giúp đỡ tạm thời, mà là một sự xác nhận rằng con có ý nghĩa, có giá trị, có tình yêu. Và hôm nay ta nói với con điều này, không phải bằng tiếng ồn, mà bằng sự dịu dàng. Con là niềm vui của ta, là công trình tuyệt mỹ trong đôi tay ta tạo dựng. Dòng chảy phước lành không đi qua những kẻ vội vã, mà chạm đến những tâm hồn dám dừng lại, mở lòng ra và tin rằng Chúa vẫn đang làm việc giữa chốn vô hình. Có thể con không thấy ta, nhưng ta chưa từng rời mắt khỏi con. Từng bước con đi, từng lần con vấp, ta đều hiện diện, sẵn sàng nâng con dậy. Không có sự thất bại nào khiến ta đổi ý, vì trước khi con có thể thất bại, ta đã yêu con rồi. Và tình yêu ấy không hề phụ thuộc vào kết quả hôm nay. Con đừng sợ mất đi điều gì, vì ta là đấng ban phát. Điều gì con trao cho ta, ta sẽ không bao giờ lấy mất, mà làm trọn vẹn nó theo thời gian của trời. Nếu có điều gì chưa được chữa lành, thì không phải vì ta quên, mà vì ta đang chọn thời điểm tốt nhất để phép lạ đến đúng nơi, đúng lúc, đúng tấm lòng đã sẵn sàng. Ta không vội, nhưng ta cũng không chậm, ta chính xác từng phút, từng giây, từng khoảnh khắc, vì ta là đấng kiểm soát cả thời gian và cõi đời đời. Dòng chảy ân điển đang tiến về phía con không dựa vào công đức, mà dựa vào thập tự, nơi Giêsu đã gánh hết mọi tội lỗi và mở ra con đường phước hạnh vĩnh cửu. Nếu con cứ giữ lấy gánh nặng, ta không thể đặt lên vai con bình an, nhưng nếu con buông ra, chỉ cần một lời, lạy Chúa, con trao lại cho Ngài. Khi con học cách tin cậy, con sẽ thấy ân điển không đến như cơn mưa dữ dội, mà như sương mai dịu dàng, tưới mát tận đáy lòng khô cằn vì lo lắng và mỏi mệt. Con không cần phải hoàn hảo trước khi được yêu, vì chính khi con chưa làm điều gì xứng đáng, ta đã chọn con, đã gọi tên con trong sự thánh thiện đời đời. Hãy để ta đưa con đến nơi sâu thẳm hơn, nơi mà con không chỉ biết về ta bằng lý trí, mà còn cảm nhận ta trong từng nhịp thở, từng giọt nước mắt trong lặng thầm. Ta không hứa rằng sẽ cất đi mọi thử thách, nhưng ta hứa rằng con sẽ không bao giờ bước qua lửa một mình. Chính ta sẽ đi giữa lửa cùng con. Khi người khác bỏ rơi, ta ở lại. Khi bạn bè không hiểu, ta vẫn lắng nghe. Khi con cảm thấy vô hình, ta nhìn thấy rất rõ từng chuyển động của linh hồn con. Dòng phước lành không phụ thuộc vào hoàn cảnh, nó tuôn ra từ cội nguồn yêu thương, và dòng ấy vẫn không ngừng chảy, dù con đang ở giữa mùa khô hạn tinh thần. Có thể con nghĩ rằng mình không còn gì để dâng, nhưng con hãy dâng cho ta chính con người thật của con, không che giấu, không tô vẽ, chỉ là con như hiện tại. Ta không chờ con trở nên mạnh mẽ mới đến gần, ta đến với con ngay lúc con gục ngã, và ta không kinh ngạc trước những gì con đang yếu đuối và sợ hãi. Con là công trình đang được hoàn thiện, và mỗi vết nứt, mỗi lần ngã, mỗi giây lệ rơi, tất cả đang góp phần tạo nên một con người trưởng thành trong tình yêu và phước lành của ta. Đừng vội trách bản thân vì những điều con chưa làm được. Hãy nhớ rằng ta nhìn vào hành trình chứ không phải vào vấp ngã tạm thời, và ta chưa từng rời bỏ lộ trình với con. Nếu con cảm thấy mình đang lạc bước, hãy dừng lại một chút, quay đầu về phía ta. Ta đang đứng đó với đôi tay mở rộng, lòng đầy yêu thương và ánh mắt ngập tràn kiên nhẫn.
Con không cần biết trước tương lai, chỉ cần biết rằng ta đã đi trước con, và con đang bước vào điều gì đó đã được chuẩn bị sẵn bằng tình yêu, bằng lòng thương xót vô tận. Hãy để những lời ta thì thầm hôm nay trở thành ánh sáng, soi cho con một bước nữa trên con đường tưởng chừng không lối thoát, và con sẽ thấy vẫn còn hy vọng. Không có gì con đang trải qua là vô ích, vì ta đang dùng chính điều đó để làm trọn lời hứa, ban cho con một đời sống sung mãn, trọn vẹn và được chữa lành. Ta không ngồi xa cách để quan sát con đau khổ. Ta bước vào đau khổ cùng con, ta cảm nhận, ta khóc với con, và chính điều ấy khiến ta trở nên gần gũi nhất. Dòng chảy phước lành không chỉ chạm đến tài chính, sức khỏe hay hoàn cảnh, nó chạm đến tinh thần con, và từ đó mọi thứ bên ngoài sẽ được đổi mới dần dần. Con hãy sống từng ngày với ý thức rằng con được yêu, không phải vì con làm gì, mà vì con thuộc về ta, và ta chưa từng thay đổi lời phán ấy một lần nào. Mỗi sáng con thức dậy, hãy thầm thì với ta: lạy Chúa, hôm nay con trao tim con cho Ngài, và con sẽ thấy dòng phước lành không ngừng tuôn tràn. Nếu thế gian chưa thay đổi, đừng thất vọng, vì phước lành thật bắt đầu từ bên trong, và khi bên trong con thay đổi, cả thế giới xung quanh con cũng sẽ chuyển mình. Con không thể chạy khỏi sự hiện diện ta, dù con có lên trời cao hay xuống vực sâu, ta vẫn ở đó, vẫn tìm con, vẫn thì thầm: ta yêu con bằng tình yêu đời đời. Tiếng gọi của ta không hối thúc, không gắt gỏng, nó là lời thì thầm dịu dàng, từng chút một mời gọi con quay lại, và để ta tuôn đổ những gì con đang thiếu. Nếu con lạc lối, ta không ngồi yên, ta sẽ tìm con bằng mọi cách, vì tình yêu ta không biết mỏi mệt, và lòng thương xót ta không bao giờ cạn kiệt. Hãy cứ thở, cứ sống, cứ chờ đợi trong yên lặng, vì ta đang chuẩn bị một dòng phước lành đặc biệt chỉ dành cho con, một dòng ân điển không ai có thể lấy đi. Con yêu dấu, hãy để tâm trí con dịu lại trong giây phút này, vì chính khi mọi thứ xung quanh lặng im, con sẽ nghe rõ hơn tiếng ta thì thầm trong lòng. Ta không đến bằng cuồng phong hay động đất, ta đến bằng tiếng gió nhẹ, bằng hơi thở thiêng liêng, bằng sự hiện diện dịu dàng vượt xa mọi hiểu biết con người. Có thể con từng nghĩ rằng ta chỉ hiện diện trong phép lạ, nhưng phép lạ thật là khi con vẫn còn tin tưởng, dù không thấy gì thay đổi trong cuộc sống hiện tại. Dòng chảy phước lành đang tiến về con không dựa trên cảm xúc, nó đến từ sự thật đời đời, rằng con là người ta yêu, và ân điển luôn chảy từ tình yêu vô tận ấy. Khi tinh thần con kiệt quệ, khi niềm tin chỉ còn là sợi chỉ mong manh, ta không chối bỏ con, ta đến gần hơn để nâng niu phần nhỏ bé con đang giữ chặt. Đừng lo nếu con không mạnh mẽ như người khác, vì ta không đo đức tin bằng cường độ, mà bằng sự trung thực. Và con trung thực khi nói: Chúa ơi, con cần Ngài. Ta nhìn thấy sự kiên trì lặng lẽ nơi con, khi con vẫn cầu nguyện dù chưa thấy gì, khi con vẫn yêu thương dù lòng còn đau, khi con vẫn bước đi dù chân mỏi mòn. Không một hành động nào trong tình yêu bị ta bỏ quên. Từng lần con tha thứ, từng lần con kiên nhẫn, từng lần con im lặng để giữ bình an, ta ghi khắc tất cả. Con nghĩ ta ở xa, nhưng thật ra ta đang ôm lấy con. Trong mọi điều con không thể nói ra bằng lời, trong mọi điều con tưởng không ai hiểu, ta vẫn lắng nghe. Phước lành không luôn đến trong hình thức con mong đợi, nó thường đến dưới lớp vỏ của điều bình thường, nhưng khi được mở ra, sẽ mang theo ánh sáng của trời. Ta vẫn đang làm việc âm thầm, trong trái tim con, trong giấc ngủ của con, trong từng bước đi tưởng chừng vô định, ta đang dệt nên một câu chuyện vượt quá tưởng tượng. Dòng chảy ân điển không bị giới hạn bởi sai lầm, con có thể vấp ngã, nhưng ân điển không rút lui. Con có thể từ chối, nhưng tình yêu ta không đổi thay. Nếu con từng nghi ngờ chính mình, hãy biết rằng ta không nghi ngờ con, vì ta biết rõ tiềm năng được gieo vào linh hồn con, và ta đang chăm sóc nó mỗi ngày. Đừng vội kết luận đời mình từ những đoạn đường ngắn, vì hành trình ta dẫn dắt luôn dài hơn con tưởng, và đoạn kết luôn tốt lành hơn những gì con có thể hình dung. Khi con cảm thấy như bị bỏ quên, hãy nhớ rằng ta không bao giờ quên con. Tên con được khắc trên lòng bàn tay ta, và ta suy nghĩ về con nhiều hơn cát biển. Ta là đấng giữ lời, những gì ta phán ra, trời đất không thể ngăn lại. Những gì ta hứa ban, thời gian không thể làm mờ. Và điều đó vẫn đúng với đời con. Phước lành của ta không bị gián đoạn bởi thất vọng của con, vì ta là nguồn không cạn, và ta sẽ tiếp tục đổ ra cho đến khi con nhận được điều con cần nhất. Ta thấy con đang đợi chờ,
và không một giây phút chờ đợi nào là vô ích khi con đặt lòng tin nơi ta, vì ta luôn ban đúng lúc, đúng cách và đúng người. Khi con chọn yêu thương giữa lúc bị tổn thương, khi con chọn tin tưởng giữa lúc chưa rõ ràng, con đang sống trong vùng đất của phép lạ, nơi ta đang làm điều kỳ diệu. Con có thể tự hỏi, tại sao lại là con? Và ta đáp lại, vì con thuộc về ta, vì ta chọn con, và vì ta tin rằng con sẽ mang ánh sáng đến nơi tối tăm. Dòng phước lành đang tiến về con không chỉ để ban ơn, mà để chữa lành, phục hồi, nâng đỡ và sai phái con đến những nơi cần biết rằng Chúa vẫn còn đang yêu. Con đừng cố gắng trở thành ai đó khác, hãy là chính mình trong sự hiện diện của ta, vì ta đã tạo dựng con duy nhất, và chính con là dụng cụ yêu dấu của ta. Nếu thế gian không nhìn thấy con, không đánh giá đúng con, thì hãy để ta là đấng định nghĩa giá trị con, vì ta thấy được kho báu nằm ẩn trong lòng con. Ta biết những đêm con khóc thầm, và nước mắt con không rơi xuống đất, nhưng được giữ lại như hạt giống của phước lành, sẽ nở hoa đúng mùa trong đồng cỏ ân điển. Khi con không còn lời cầu nguyện, hãy để ta cầu nguyện thay con, bằng thánh linh, bằng lời không thể diễn tả, bằng sự tha thiết sâu xa hơn bất kỳ điều gì con từng nói. Phước lành không luôn đến trong hình thức giải pháp. Đôi khi, phước lành là sức mạnh để chịu đựng, là sự yên bình giữa sóng gió, là hy vọng còn cháy âm ỉ giữa đổ nát. Ta không hứa rằng con sẽ không đau, nhưng ta hứa rằng nỗi đau sẽ không làm chủ con. Chính ta sẽ cầm lấy con giữa cơn bão và giữ con an toàn trong vòng tay ta. Mỗi khi con thở ra tiếng thở dài, hãy biết rằng ta đang thở vào con một sức sống mới, vì ta là đấng phục sinh, và nơi nào có ta, nơi đó có sự sống. Con không cần chứng minh bản thân, vì ta đã chứng minh tình yêu trên thập tự giá. Và từ đó đến giờ, ta chưa từng rút lại một lời yêu thương nào dành cho con. Ta hiểu những điều con không thể nói, và sự thấu hiểu đó không khiến ta lùi xa, mà khiến ta tiến lại gần hơn, để băng bó, chữa lành và làm dịu từng vết thương. Hãy để từng ngày trở thành cơ hội để con nhìn thấy ân điển, trong ánh nắng nhẹ đầu ngày, trong cái ôm chân thành, trong lời cầu nguyện chưa chọn, tất cả đều là dấu chỉ yêu thương. Nếu con từng nghĩ mình là gánh nặng, hãy để ta nói điều này, con là niềm vui của ta, là lý do ta chọn đến thế gian, là trái tim ta không ngừng tìm kiếm. Ta không bỏ cuộc với con, dù con có thất bại 100 lần, ta vẫn bắt đầu lại với con lần thứ 101, vì ta thấy giá trị đời đời trong linh hồn con. Mỗi giây phút sống của con là một lời nhắc rằng con vẫn còn cơ hội, vẫn còn thời gian, và vẫn có một dòng chảy thiêng liêng đang tiến về để làm với con mỗi ngày. Con yêu dấu, khi một cánh cửa khép lại, ta không để con đứng trước khoảng trống, ta đang chuẩn bị mở ra cánh cửa khác, nơi có ánh sáng dịu dàng và phước lành chờ đợi. Dù con không hiểu vì sao điều đó xảy ra, ta mời con tin rằng những gì bị lấy đi không đáng so sánh với những gì ta sắp đặt để ban lại. Khi con không còn cảm thấy sự hiện diện của ta, đừng nghĩ rằng ta đã rời xa, ta chỉ đang làm sâu sắc thêm đức tin con, để con biết yêu ta vượt cảm xúc. Ta biết rõ từng khát vọng thầm kín trong lòng con, và không một ước nguyện nào tan biến trong hư vô, mỗi điều đều được giữ lại trong kho phước lành của trời. Có những điều ta chưa ban ngay, không phải vì ta keo kiệt, mà vì ta đang chờ đợi con lớn lên, để con đủ sức cầm lấy và giữ điều tốt lành đó trọn vẹn. Nếu con biết mọi điều sắp xảy ra, con sẽ không học cách tin, vì vậy ta ẩn đi kế hoạch, nhưng để lộ tình yêu, để con dựa vào lòng thành tín của ta mỗi ngày. Phước lành không phải phần thưởng cho sự hoàn hảo, nó là món quà từ đấng trọn vẹn ban cho người yếu đuối, để qua đó ân điển được bày tỏ và danh ta được vinh hiển. Dòng chảy từ trời không dừng lại nơi vết nứt của con, nó len lỏi qua đó, đi vào nơi sâu nhất trong tinh thần con, và chữa lành tận gốc rễ tổn thương âm thầm nhất. Khi con cảm thấy kiệt sức, hãy để ta trở thành nơi nghỉ ngơi, không phải bằng lời hứa sáo rỗng, mà bằng chính sự hiện diện dịu dàng, đủ sức nâng đỡ tâm hồn yếu mềm. Ta biết rằng con đã mỏi mòn đợi chờ, và chính điều đó khiến con tưởng như bị quên lãng. Nhưng thật ra, con là một phần trong lịch trình hoàn hảo của ta từ ban đầu. Con không bị chậm trễ, con không bị bỏ rơi, con không bị ta từ chối. Con đang được dẫn dắt từng bước trong hành trình được chuẩn bị cách thánh khiết và đầy yêu thương. Ta không chỉ lo cho những điều lớn lao, ta quan tâm từng chi tiết nhỏ bé trong ngày con, từng bước chân, từng hơi thở, từng giọt lệ không ai nhìn thấy ngoài ta. Khi con lo lắng về ngày mai, hãy nhớ rằng ta đã đi trước con rồi,
và ở nơi đó ta đã chuẩn bị sẵn niềm vui, sự chữa lành và cánh cửa không ai có thể đóng lại. Con không cần biết hết mọi điều, con chỉ cần biết ta là ai, và nếu ta là Chúa của con thì không điều gì xảy ra nằm ngoài quyền năng và sự tốt lành của ta. Dòng chảy phước lành vẫn đang tiến tới, nhẹ nhàng, đều đặn như dòng suối nhỏ luồn qua đá sỏi, thấm vào mảnh đất khô hạn nơi trái tim con từng đóng kín trong mỏi mòn. Nếu hôm nay chỉ có yên lặng thì hãy để yên lặng ấy trở thành nơi hẹn gặp giữa con và ta, nơi những lời thì thầm của trời vang lên sâu sắc hơn tiếng người đời. Ta không gọi con để con sống một đời kiệt quệ, ta gọi con bước vào một đời sống dư dật, không phải từ bên ngoài, mà từ nội tâm đầy ắp sự bình an không lay chuyển. Con đừng quá khắt khe với chính mình, vì ta không nhìn con bằng ánh mắt phán xét, nhưng bằng lòng xót thương, sẵn sàng tha thứ, sẵn sàng phục hồi, sẵn sàng yêu đến tận cùng. Nếu con từng sợ rằng mình không đủ, thì ta phán, ta là đấng đủ đầy, và khi con có ta, con đã có tất cả, không thiếu điều gì thật sự cần cho linh hồn mình. Hãy để những điều con từng cho là thất bại trở thành đất lành, nơi hạt giống ân điển được gieo, và một mùa gặt mới sẽ trổ ra từ chính nơi từng đau thương nhất. Con đừng đợi đời thay đổi mới yên lòng, hãy yên lòng trong ta trước, và chính sự yên lòng đó sẽ thay đổi cách con nhìn cuộc đời này với đôi mắt được chữa lành. Khi con nói, con không thể nữa, thì ta phán, ta sẽ làm thay con, và khi con dừng lại, ta bước tiếp, bồng bế con bằng đôi tay không bao giờ mỏi mệt. Ta không mong đợi con luôn đúng, ta chỉ mong con luôn thật lòng, vì nơi nào có tấm lòng chân thật, nơi đó ta ngự, và nơi đó ân điển được đổ ra như mưa xuân. Dòng chảy phước lành sẽ không dừng lại giữa đường, vì nó không đến từ sức con, mà đến từ lòng trung tín của ta. Và ta chưa bao giờ bỏ cuộc giữa chừng với một ai cả. Nếu con từng bị từ chối, hãy biết rằng ta chấp nhận con trọn vẹn, không vì con làm được gì, mà vì con là người ta yêu, và ta không thay đổi tình yêu ấy. Có những điều con nghĩ đã mất mãi mãi, nhưng ta có quyền phục hồi, bù đắp và làm mới, không phải theo cách cũ, mà theo cách vượt quá mọi tưởng tượng của con. Khi con nghĩ đến những điều lẽ ra đã xảy ra, đừng trách mình nữa, hãy để ta mang điều mới đến, và làm lại từ đầu, một khởi đầu đẹp hơn, thánh khiết hơn, sâu sắc hơn. Hãy tin rằng mọi điều xảy ra đều có thể dùng cho mục đích tốt lành, và khi con đặt tay con trong tay ta, mọi đổ vỡ sẽ được ta dùng để xây lại điều vĩnh cửu. Con không cần đợi đến khi không còn đau để tin, con có thể tin ngay trong nước mắt, vì niềm tin thật không đến từ sự dễ dàng, mà từ mối liên hệ thiêng liêng với ta. Nếu con chỉ còn một lời cầu nguyện, hãy cầu nguyện rằng, xin Chúa đừng rời xa con, và ta sẽ đáp lại, ta chưa bao giờ rời xa con, ta luôn ở bên. Con yêu dấu, có những điều ta làm trong âm thầm, không ồn ào, không gây chú ý, nhưng đó lại là những điều có sức thay đổi linh hồn con sâu sắc nhất. Dòng chảy phước lành không luôn xuất hiện như cơn mưa rào, đôi khi nó là làn hơi sương mỏng, len lỏi qua khô cằn, âm thầm nuôi dưỡng sự sống bên trong con. Khi con không thấy điều gì xảy ra, con thường nghĩ ta im lặng, nhưng chính trong sự im lặng ấy, ta đang bẻ gãy xiềng xích, mở đường và dựng lại điều đã đổ vỡ. Ta không bỏ quên những lời cầu nguyện con đã thốt ra giữa đêm khuya, từng lời được cất giữ như hạt giống quý báu, chờ ngày trổ bông trong đồng cỏ ân điển đời đời. Nếu hôm nay con không còn sức để nói, hãy cứ ngồi yên, vì trong sự yên lặng ta vẫn đang nói, và tiếng ta dịu dàng đủ để chạm vào linh hồn tan vỡ. Đừng sợ những ngày mờ mịt, vì ánh sáng thật không chỉ soi đường đi, mà còn sưởi ấm tinh thần, xua tan lạnh giá, và nhắc con rằng ta vẫn luôn hiện diện bên con. Có thể con cảm thấy mình nhỏ bé, nhưng trong mắt ta, con là báu vật, không ai có thể thay thế vị trí con trong tim ta, nơi đầy ắp yêu thương không điều kiện. Dòng chảy ân điển không đi theo lý trí, nó vượt quá hiểu biết con người, đi vào nơi sâu thẳm nhất của linh hồn, nơi chỉ ta và con biết rõ nỗi đau giấu kín. Ta không đợi con đủ mạnh mới hành động, ta làm phép lạ giữa yếu đuối, ta dựng lại những điều con tưởng đã tiêu tan, và ban niềm vui mới từ giữa tan nát cũ. Khi con nghi ngờ chính mình, ta không trách con, ta chỉ mời con quay về và để ta nhắc lại, con là người ta yêu, là lý do ta vẫn tiếp tục hành động. Đừng nghĩ rằng ta chỉ đến khi con cầu nguyện đủ, vì ân điển không được mua bằng sự cố gắng, mà được ban vì tình yêu, và tình yêu của ta là vô giá, vô tận.
Phước lành không luôn đi kèm với sự ấn tượng, đôi khi nó đến trong thinh lặng, như giọt nước thấm dần vào đất, nuôi dưỡng những gì đang lớn lên âm thầm trong tinh thần. Con đang không đi lùi, dù con thấy mình đứng yên, vì trong sự đứng yên đó, ta đang dạy con cách tin, cách chờ, cách nắm lấy sự sống mà không cần thấy trước kết quả. Ta vẫn làm việc sau hậu trường, xếp lại những điều rối rắm, chữa lành những vết nứt bên trong con, vá lại niềm tin rách nát bằng những lời thì thầm của tình yêu vĩnh cửu. Khi con nghĩ rằng mọi chuyện đã muộn, ta thì thầm, chưa muộn đâu, con yêu, vì ta không làm việc theo đồng hồ loài người, nhưng theo lịch trình của tình yêu và sự sống. Nếu con từng thất bại trong quá khứ, thì đừng để điều đó định nghĩa con, hãy để ta viết lại chương mới, nơi phước lành không còn bị trì hoãn, nhưng được khai phóng. Ta không xây dựng con bằng thành tích, mà bằng mối quan hệ, và nếu mối quan hệ đó vẫn còn, thì mọi điều khác có thể mất đi mà ta vẫn sẽ phục hồi cho con tất cả. Hãy để mỗi ngày trở thành cơ hội để con lắng nghe, không phải nghe tiếng đời thúc giục, mà nghe tiếng ta đang mời con trở về vùng đất yên nghỉ và đầy dẫy phước lành. Đừng cố gắng xóa đi nỗi đau, hãy để ta bước vào nó, ở lại đó với con, và từ đó ta sẽ dựng nên điều đẹp đẽ mà con không ngờ tới. Dòng chảy phước lành không chỉ làm dịu cơn khát, nó còn phục hồi nguồn nước bên trong, để từ đó con trở nên dòng sông tuôn ra cho chính con và cho nhiều người khác. Con không cần trở thành người khác để được ta yêu con đúng như con đang là, và ta sẽ làm trọn điều tốt lành trong con, từng chút một, ngày qua ngày. Khi con run rẩy bước đi, ta không thúc ép, ta nắm tay con, đi với con, không bỏ rơi, không trách mắng, chỉ yêu, và yêu cho đến khi con mạnh mẽ trong ân điển. Nếu mọi người không thấy được tiến trình bên trong con, điều đó không sao, vì ta thấy rõ, ta biết từng bước, và ta vui mừng về từng lần con chọn quay về với ta. Phước lành không đến như món quà cuối cùng, mà là từng giọt trong hành trình, để linh hồn con học cách sống dư dật giữa những ngày tưởng như cạn kiệt. Hãy nhớ rằng, ta không yêu bản thể hoàn hảo con ước mình có, ta yêu chính con lúc này, với vết nứt, với yếu đuối, với khát khao chưa thành, và ta vẫn không thay đổi. Dù con không cầu nguyện trọn vẹn, ta vẫn nghe, dù con không nói rõ điều mình mong muốn, ta vẫn hiểu, và sẽ ban điều tốt hơn điều con từng biết cách cầu xin. Khi con muốn trốn tránh ta vẫn đuổi theo con, không phải để trách phạt, mà để nói rằng, không nơi nào con đi mà ta không tìm đến được bằng tình yêu. Hãy để mỗi giây phút lặng yên hôm nay trở thành đất tốt, nơi hạt giống phước lành sẽ âm thầm mọc lên, dù mắt con chưa thấy, tai con chưa nghe, tim con chưa hiểu. Dòng chảy ân điển không bao giờ cạn, nó chảy từ nơi thập tự, qua những thế hệ, qua hàng triệu linh hồn, và hôm nay, nó đang tiến thẳng về phía đời sống của con. Con yêu dấu, đừng đánh giá phước lành dựa trên điều con có trong tay, vì có những món quà không đến qua vật chất, mà đến qua bình an lặng lẽ giữa giông tố cuộc đời. Ta không ban cho con mọi thứ con muốn, nhưng ta luôn ban những điều con cần, đúng lúc, đúng cách, đúng lượng, và luôn đủ để giữ lòng con đứng vững. Có thể con từng khao khát điều gì đó thật lâu, và ta vẫn chưa trả lời theo cách con mong, không phải vì ta thờ ơ, mà vì ta thấy điều lớn hơn con nghĩ. Dòng chảy phước lành không bị cản bởi hoàn cảnh hiện tại, vì ta là đấng vượt lên trên thời gian, không gian, và hoàn toàn có thể khiến sa mạc nở hoa trong phút chốc. Khi con không còn hy vọng, ta là nguồn hy vọng. Khi con yếu lòng, ta là chốn nghỉ ngơi. Khi con hoài nghi chính mình, ta là đấng xác nhận con thuộc về ta. Đừng lo nếu ai đó không hiểu con, vì ta hiểu rõ con hơn chính con hiểu mình. Ta yêu những phần con muốn giấu, và ta ở lại khi mọi người khác bước đi. Mỗi lần con mở lòng ra, ta sẽ đổ vào, không phải chỉ bằng câu trả lời, mà bằng sự hiện diện của ta, thứ làm dịu những vết thương mà lời nói không thể chạm tới. Con không cần bước đi một mình giữa bóng tối, ta đang bước ngay bên con, trong im lặng, trong dịu dàng, trong sức mạnh không thấy được mà vẫn giữ gìn con mỗi ngày. Dòng chảy phước lành đôi khi không nghe thấy tiếng, nhưng nếu con lặng lòng, con sẽ cảm nhận nó đang tưới mát từng phần khô hạn trong linh hồn con, từng chút một, không ngừng nghỉ. Ta không chỉ chữa lành điều con nhìn thấy, ta chạm đến điều con quên mất, điều con chôn giấu, điều con nghĩ sẽ mãi mãi là vết thương âm ỉ trong lòng. Hãy để quá khứ yên nghỉ trong tay ta, vì chỉ trong tay ta, nó mới được đổi mới, được tái định nghĩa và trở thành nền móng cho một đời sống đầy phước hạnh. Con đã đi qua nhiều con đường không tên, nhưng ta biết từng ngã rẽ, từng tiếng thở dài, và ta đã vẽ lại con đường dẫn con về nơi bình an con hằng khát khao.
Đừng để những gì con chưa làm được khiến con nghi ngờ bản thân, vì giá trị con không nằm ở thành tích mà ở việc con là con ta, được yêu bằng tình yêu không đổi. Phước lành không đến vì con đủ giỏi, mà vì ta đủ yêu. Và tình yêu ấy không dựa vào điều kiện, không thay đổi theo cảm xúc, không rút lại khi con yếu mềm. Nếu con thấy mình trống rỗng, đừng tuyệt vọng, vì sự trống rỗng là cơ hội để ta lấp đầy, để con nhận lấy điều mới, điều chưa từng có, điều ta đã chuẩn bị từ trước. Con không cần đo lường sự gần gũi ta bằng cảm xúc, vì đôi khi ta yên lặng không phải vì xa cách, mà vì ta đang muốn con học cách lắng nghe bằng lòng tin. Ta đã đi trước con vào ngày mai, và khi con đến đó, con sẽ nhận ra ta đã chuẩn bị tất cả, từng cánh cửa mở, từng người đúng lúc, từng ơn lành bất ngờ. Khi con cảm thấy nản lòng vì chưa thấy kết quả, hãy nhớ rằng rễ mọc trong yên lặng, và sự vững vàng luôn bắt đầu từ phần sâu bên dưới, nơi mắt người không thấy. Ta không đòi hỏi con phải mạnh mẽ mọi ngày, có những ngày ta chỉ muốn con ngồi lại, dựa vào ta, và để ta gánh lấy phần nặng nề mà con chẳng thể mang nổi nữa. Dòng chảy phước lành không đi vòng quanh con, nó đang đến gần, đang tuôn vào, đang làm việc trong linh hồn con, ngay lúc con nghĩ mình đang bị trì hoãn hay quên lãng. Ta chưa từng hối hận vì đã chọn con, và hôm nay ta vẫn chọn con, chọn ở cùng, chọn dẫn dắt, chọn chữa lành, chọn biến điều tan vỡ thành điều rực rỡ của thiên đàng. Con đừng sợ khi mọi thứ trong con đang thay đổi, vì ta đang dùng chính sự lay động đó để dựng nên bản thể mới, nơi phước lành không còn bị ngăn bởi quá khứ nữa. Nếu con không biết cầu nguyện ra sao, con chỉ cần thì thầm: Chúa ơi, ở cùng con, và ta sẽ đáp lại ngay lập tức: ta đã luôn ở cùng, chẳng rời xa một giây. Phước lành thật không phải là cuộc sống dễ dàng, mà là sự hiện diện vững chắc của ta giữa những gì khó khăn, là ánh sáng còn sót lại khi mọi nguồn sáng khác đã vụt tắt. Ta không quan tâm đến vẻ ngoài con thể hiện, ta quan tâm đến trái tim đang run rẩy, đang tìm kiếm, đang thầm mong một lời xác nhận rằng con vẫn còn được yêu. Và ta xác nhận điều đó hôm nay, không phải bằng dấu lạ, mà bằng lời sống, lời đã được phán ra từ trước muôn đời rằng con là con yêu dấu của ta, đừng sợ. Dù con đang ở giữa sa mạc hay thung lũng, hãy biết rằng dòng nước sự sống vẫn đang chảy ngầm, và nơi nào có ta, nơi đó có hồi sinh, có chữa lành, có sự sống mới. Ta không cần con hoàn tất mọi việc, ta cần con để ta làm phần của ta, và con hãy cứ tin, cứ chờ, cứ mở lòng, phần còn lại ta sẽ làm trọn. Con không đến với ta bằng công đức, con đến với ta bằng sự thành thật, và mỗi lần con chọn bước về phía ta, phước lành lại tiến gần hơn, mạnh mẽ hơn, đầy trọn hơn. Con yêu dấu, khi bóng tối phủ kín lối đi, đừng để sợ hãi cầm giữ bước chân con, vì ánh sáng ta vẫn luôn hiện diện, dù con chưa thể nhìn thấy rõ ràng. Dòng chảy phước lành vẫn tiếp tục tiến về phía con, không ngừng nghỉ, bởi vì ta không chỉ phán một lần, mà không ngừng thực thi điều ta đã hứa bằng chính quyền năng ta. Ta không để lời hứa rơi xuống đất, ta mang lời ấy vào từng giây phút đời sống con, thấm vào từng khoảnh khắc con tưởng chừng đã quá muộn để hy vọng. Con không đơn độc khi con đợi, trong lúc chờ đợi, ta đang đồng hành cùng con, nâng đỡ con, và gieo vào lòng con sự nhẫn nại được bao phủ bởi hy vọng không phai tàn. Nếu con từng thất vọng, hãy đưa nó cho ta, ta sẽ không từ chối, không trách móc, mà sẽ cầm lấy nó bằng đôi tay đầy thương xót để chữa lành và đổi mới. Ta thấy con đang mỏi mòn cầu xin, và ta muốn con biết rằng lời cầu nguyện của con không bị bỏ qua, nó đang khuấy động bầu trời và mở đường cho ân điển tuôn tràn. Dòng phước lành không vội vã, nhưng chắc chắn, vì điều gì đến từ trời thì không thể bị lay động bởi sự trì hoãn hay hoàn cảnh thay đổi bất ngờ nơi thế gian này. Khi người đời nói rằng không còn hy vọng, ta phán: hãy nhìn lại ta, vì nơi ta, mọi điều không thể đều trở thành có thể bởi tình yêu không điều kiện và sự sống vô tận. Phước lành không chỉ là sự nhận được, mà còn là khả năng nhìn thấy ta giữa nỗi đau, nhìn thấy điều tốt giữa điều khó, và nhìn thấy tình yêu giữa thử thách. Còn hãy nhớ rằng, không có một giọt nước mắt nào con rơi mà ta không thấy, và không có một tiếng thở dài nào mà ta không đến gần để lau dịu bằng sự bình an thánh khiết. Khi con im lặng, ta không bỏ đi, ta đến gần hơn nữa, ta thì thầm vào tâm linh con những lời chỉ có lòng người yếu mềm mới nghe được và tin tưởng đến tận cùng. Ta đang chuẩn bị một điều vượt quá trí tưởng tượng, và để điều đó xảy đến, con cần được gột rửa khỏi những điều cũ, cần buông bỏ để bàn tay con đủ chỗ đón nhận. Đừng tiếc điều gì đã qua, vì nếu nó cần cho con, ta đã giữ lại. Nếu ta để nó rời đi, là vì ta có điều tốt hơn đang tiến đến thay thế trọn vẹn. Ta không tính công việc con làm như con người đếm từng giờ, ta nhìn vào trái tim, vào lý do con chọn yêu,
chọn tin, chọn sống tử tế giữa đời vốn dĩ nhiều lừa dối. Con không cần la hét để ta nghe, chỉ cần một tiếng thì thầm từ linh hồn, ta đã đáp lại bằng sự hiện diện, bằng bàn tay chữa lành, bằng dòng phước lành không dứt. Nếu có ai đó từng nói con không đủ, thì hôm nay ta nói, con là đủ, vì chính ta tạo dựng con, và ta không bao giờ tạo ra điều gì thiếu sót hay vô ích. Phước lành không dựa vào ai con đã từng là, nó dựa vào ai ta đang khiến con trở thành, người mang hình ảnh ta, mang sứ mệnh yêu thương và làm sáng danh ta giữa đời. Dòng chảy từ thiên đàng không chọn lọc người giỏi, nó tìm đến người sẵn sàng mở lòng, người dám tin dù chẳng còn điều gì để nắm giữ ngoài đức tin bé nhỏ còn sót lại. Con từng nghĩ ta không đủ thánh khiết để được nhận lãnh, nhưng ta phán chính sự khát khao của con là dấu hiệu cho thấy con đang đi trên đúng con đường phước hạnh. Khi con từ bỏ ước mơ, ta nhặt lại từng mảnh vỡ, và ta làm điều mới, điều chọn lành, điều không dựa vào sức con, mà dựa vào sự khôn ngoan và lòng nhân từ của ta. Đừng lo nếu hôm nay chỉ có nước mắt, vì nước mắt là dấu hiệu của một linh hồn đang sống, đang tin và đang khao khát một điều gì đó đẹp hơn mọi tổn thương từng trải qua. Ta không chê trách quá khứ con, ta rửa sạch nó bằng huyết Giêsu, và trong mắt ta, con không còn mang vết nhơ, chỉ mang dấu ấn của kẻ được yêu cách đời đời. Khi con tưởng rằng mình đang chờ ta, thật ra là ta đang chờ con mềm lòng, chờ con buông bỏ, chờ con dám tin rằng mình xứng đáng để nhận lấy điều tốt lành. Con là phần quý báu trong kế hoạch thiên thượng, không phải phần phụ, không phải phần dự phòng, mà là phần chính, được chọn, được gọi và được ban cho ân điển riêng biệt. Hãy để sự yên lặng hôm nay trở thành nơi thánh, nơi con và ta gặp nhau, không cần lời hoa mỹ, chỉ cần lòng thật thà, và từ đó, dòng phước lành sẽ tuôn chảy mạnh mẽ. Dù lòng con đang nghi ngờ, ta vẫn không thay đổi, ta kiên định như núi đá, ta yêu như đại dương, và ta sẽ không bao giờ dừng lại cho đến khi con được chữa lành hoàn toàn. Phước lành không đến để khiến con kiêu ngạo, nó đến để con khiêm nhu, để con hiểu rằng không phải vì con xứng đáng, mà vì ta yêu con bằng tình yêu không ai có thể hiểu nổi. Hãy để bản thân mình được tha thứ, không chỉ bởi ta, mà bởi chính con, vì con không được dựng nên để sống mãi trong hối hận, mà để sống trong tự do và bình an. Ta không làm lại từ đầu bằng cách xóa sạch, ta dùng chính những mảnh vỡ cũ để làm nên điều mới, khiến con trở nên mạnh mẽ mà không mất đi sự dịu dàng từng có. Nếu con sẵn sàng, ta sẽ đưa con sâu hơn vào vùng đất không còn sợ hãi, nơi đức tin nở hoa, nơi dòng chảy phước lành không còn bị cản bởi ký ức hay giới hạn loài người. Con yêu dấu, khi trái tim con chịu nặng vì những điều chưa trọn vẹn, ta mời con nhẹ nhàng đặt tất cả vào tay ta, nơi không còn gánh nặng, chỉ có yên nghỉ. Dòng chảy phước lành không cần con đẩy, không cần con ép, vì nó là luồng ân điển do ta điều khiển, chảy theo thời điểm thánh khiết ta đã định sẵn cho linh hồn con. Khi con nhìn quanh và thấy mọi người đều đang tiến nhanh, còn con thì chậm lại, hãy nhớ, ta không đo bằng tốc độ, ta đo bằng sự vững vàng trong đức tin của con. Phước lành không chỉ là điều con nhận được, mà là điều con trở thành, người nhẹ nhàng hơn, sâu sắc hơn, yên tĩnh hơn và giàu lòng thương xót hơn sau những mùa vỡ vụn. Ta đang làm việc trong con, không phải để khiến con hoàn hảo, mà khiến con sống thật, một đời sống đầy chân thành, nơi con không cần giả vờ mạnh mẽ trước ta. Khi con tự hỏi, tại sao con phải đi qua những điều đau đớn? Ta thì thầm, vì từ cho bụi đó, ta đang chuẩn bị sinh ra điều gì đó tuyệt vời và vĩnh cửu. Không có giọt nước mắt nào là vô nghĩa, từng giọt đều tưới lên cánh đồng ân điển, nơi mà một ngày kia, con sẽ nhìn thấy sự sống mọc lên từ chính vùng đất từng hoang tàn. Dòng chảy từ trời không sợ khô cằn, nó đến để biến đồng khô thành vườn hoa, biến gánh nặng thành bài ca, và biến kẻ mỏi mòn thành người mang hy vọng cho thế gian. Con đừng vội kết luận rằng ta im lặng. Sự im lặng của ta không phải là sự vắng mặt, mà là khoảng lặng để con học lắng nghe tiếng thì thầm dịu dàng từ thiên đàng. Phước lành không phải là kết quả sau cùng, nó là hành trình có ta đi cùng, là từng buổi sáng thức dậy trong hy vọng, là từng đêm yên nghỉ trong vòng tay an toàn của ta. Khi người khác nhìn con qua những điều con chưa làm được, ta nhìn con qua ánh sáng của Giêsu, nơi mọi thiếu sót được che phủ bằng huyết và tình yêu bất tận của ta. Ta không đòi con phải can đảm như ai, ta chỉ mong con dám thật lòng, dám yếu đuối, dám bước tới dù đôi chân còn run rẩy vì sợ hãi những điều chưa biết. Con không cần hiểu hết mọi kế hoạch của ta, con chỉ cần tin rằng ta là đấng thành tín, và điều ta bắt đầu sẽ không bao giờ bị bỏ dở giữa chừng.
Dòng phước lành đang tuôn ra không chỉ cho hôm nay mà còn cho ngày mai, cho những điều con chưa từng nghĩ tới, cho thế hệ sau con, cho những ai bước vào đời con sau này. Khi con sống trung thực với chính mình, con cho phép ta chạm vào những vùng sâu nhất, nơi cần được yêu thương thật sự, nơi con từng che giấu vì sợ bị tổn thương thêm lần nữa. Ta không xây dựng con từ sự mạnh mẽ, ta xây dựng con từ sự tan vỡ, vì chỉ khi con chạm đáy, con mới thấy ta là nền móng không bao giờ lung lay. Phước lành không đi qua con như cơn gió thoáng qua, nó dừng lại, cư ngụ và biến đổi từng suy nghĩ, từng cảm xúc, từng phản ứng trong lòng con thành điều thánh khiết. Ta không đang chờ con trở thành một người tốt hơn, ta chỉ chờ con tin rằng con đang được yêu ngay trong trạng thái hiện tại, không cần sửa chữa trước khi đến với ta. Đừng để cảm giác thất bại che khuất ánh sáng ta, vì ánh sáng ấy không cần điều kiện, không sợ bóng tối, không bao giờ dập tắt dù lòng con đang nguội lạnh. Con không phải là sản phẩm của những gì con đã làm, con là kết quả của tình yêu ta, của ân điển ta, của một kế hoạch vượt xa mọi lỗi lầm và giới hạn của con người. Nếu con biết ta đang yêu con, hãy sống như thể điều đó là thật, vì đó chính là chân lý giữ con đứng vững giữa bao dối trá và tấn công từ thế gian xung quanh. Ta không thay đổi theo mùa, tình yêu ta không đến rồi đi. Nó là suối nguồn vĩnh cửu, luôn mới mẻ mỗi sáng, luôn dịu dàng mỗi tối và luôn thật mỗi khoảnh khắc đời con. Khi con không còn lời, hãy cứ thở và để mỗi hơi thở trở thành lời ngợi khen, vì chính sự sống còn lại trong con là bằng chứng rằng ta vẫn còn làm việc trên linh hồn con. Dòng phước lành vẫn đang tiến về, dù chậm rãi, dù không theo cách con nghĩ, nhưng chắc chắn, trung tín và tràn đầy sự sống đến mức không gì có thể ngăn chặn được. Nếu con đang cảm thấy yếu đuối, hãy ở yên trong sự hiện diện ta, vì chính nơi đó, sức mạnh được đổi mới, đôi cánh mỏi mệt được dang rộng lại và lòng tin được phục hồi. Hãy để ta yêu con trong yên lặng, không cần biểu hiện lớn lao, chỉ cần trái tim mở ra là ta sẽ bước vào và mang theo ánh sáng khiến bóng tối không còn chỗ trú ngụ. Con không hề trễ nải trong hành trình thuộc linh, con đang đi đúng lộ trình ta vạch sẵn, nơi mỗi bước đều được tính toán bằng tình yêu chứ không bằng tiêu chuẩn thế gian. Nếu hôm nay chỉ là một ngày tầm thường, hãy để ta biến nó thành ngày thánh, bằng cách con tin rằng Chúa đang ở đây và phước lành Ngài đang đến gần hơn bao giờ hết. Con yêu dấu, đã đến lúc con không còn nhìn mình như kẻ yếu đuối, thất bại hay bị bỏ rơi, mà hãy nhìn chính mình qua ánh mắt ta, đầy yêu thương và đầy vinh quang. Ta thấy nơi con một người đang được chuẩn bị, không phải chỉ để nhận phước, mà để mang phước đi xa hơn, lan tỏa đến những linh hồn cũng đang khát khao chữa lành. Dòng chảy phước lành không chỉ đến để lấp đầy con, mà để tuôn tràn ra khỏi con, biến con thành dòng suối nhỏ giữa đồng khô, nơi những người mệt mỏi tìm được hy vọng. Có thể con từng nghĩ mình không xứng đáng, nhưng hãy nghe rõ lời ta. Chính con, người đang lắng nghe, đang là kênh dẫn cho một dòng ân điển lớn lao từ thiên đàng. Ta không tìm người hoàn hảo, ta tìm người đầu hàng. Và khi con đầu hàng trong yêu thương, con sẽ thấy chính lúc con yếu nhất lại là lúc ta mạnh mẽ nhất trong con. Phước lành đang đến không phải để cất đi mọi khó khăn, mà để chứng minh rằng trong khó khăn vẫn có niềm vui, giữa giông tố vẫn có bình an không ai cướp được. Con đã đi một chặng đường dài, với nhiều lần tưởng như gãy đổ, nhiều vết thương chưa lành, nhưng hôm nay ta muốn con biết mọi bước chân đó đều có ta đồng hành. Và giờ đây, khi con tiếp tục đi, ta mời con cùng mở rộng tâm hồn, để không chỉ giữ lại cho riêng mình điều đang chữa lành con, mà chia sẻ nó cho nhiều người khác nữa. Nếu lời thì thầm này đã chạm đến linh hồn con, hãy đăng ký kênh và chia sẻ video, vì biết đâu chính điều con chia sẻ sẽ cứu một ai đó đang tuyệt vọng. Con không biết ai đang cần, nhưng ta biết. Ta có thể dùng chính con để gieo hy vọng, để khơi dậy đức tin, để làm bừng sáng một linh hồn tưởng như sắp tắt. Dòng chảy phước lành mạnh mẽ nhất là khi được sẻ chia, vì tình yêu không giữ lại cho riêng mình, mà luôn tìm cách lan rộng, luôn tìm một trái tim khác để chạm tới. Ta không muốn con chỉ là người nhận, ta muốn con trở thành người ban. Không phải bằng vật chất, mà bằng lời nói, bằng sự hiện diện, bằng những gì ta đang làm trong con. Khi con sống như người được yêu, con sẽ hành động như người được sai đi, không cần danh tiếng, không cần nền tảng, chỉ cần sự sẵn sàng và một tấm lòng biết vâng theo. Con đã mang trong mình nhiều câu hỏi, nhưng giờ đây ta muốn thay thế chúng bằng sự xác tín.
rằng con không lạc lối, không mồ côi và đang ở đúng trung tâm của ý muốn ta. Ta không chỉ định phước lành đến nơi con, mà ta định phước lành tuôn ra từ chính con, như dòng nước không bao giờ đọng lại mà luôn chuyển động để làm tươi mát nơi nó chảy qua. Khi con chịu mở lòng, phước lành không còn bị ngăn lại, mà như lũ ân điển tràn qua bờ đê cũ kỹ của quá khứ, thấm sâu vào từng vết nứt của linh hồn chưa từng được chữa lành. Đừng lo nếu con không biết phải làm gì, ta sẽ chỉ đường. Ta sẽ nắm tay, sẽ ban lời, sẽ cho con thấy từng bước, từng người, từng việc theo thời điểm của thiên đàng. Phần của con là trung tín trong điều nhỏ, trung tín trong sự im lặng, trung tín trong những ngày không thấy gì, nhưng vẫn tin rằng ta đang làm điều tốt lành nhất. Con hãy nhớ, quyền năng không đến từ sự tự tin, mà đến từ sự phụ thuộc. Càng phụ thuộc nơi ta, con càng trở nên mạnh mẽ, và phước lành càng được giữ vững trong tay con. Dòng chảy từ trời không dừng lại khi con yếu đuối, nó càng mạnh mẽ hơn, càng mãnh liệt hơn khi ta thấy lòng con mềm mại, sẵn sàng buông mọi điều mình không thể giữ được. Con không cần chờ đến lúc sẵn sàng để dâng mình, con chỉ cần tin rằng ta sẵn sàng, và ta sẽ làm trọn điều ta đã bắt đầu, sẽ dẫn dắt, sẽ nâng đỡ đến cùng. Khi con cảm thấy cô đơn giữa bức tường trách nhiệm, giữa những đòi hỏi không dứt, hãy bước ra, không khỏi hoàn cảnh, nhưng khỏi gánh nặng, để bước vào vùng yên nghỉ của ta. Ta không cần một người giỏi hơn, cao hơn, nổi bật hơn, ta chỉ cần chính con. Bởi vì chính con, với tấm lòng mềm mại hôm nay, đang là nơi ta đổ đầy nhiều nhất. Phước lành không đến như món quà ngẫu nhiên, mà như sự xác nhận con đã chọn con đường đúng, đã lắng nghe tiếng thì thầm thật, đã đi giữa bóng tối mà vẫn không bỏ cuộc. Đừng so sánh hành trình của con với ai, vì dòng chảy phước lành dành cho con không giống ai khác. Nó được cá nhân hóa, được đo lường bằng tình yêu, không phải kỳ vọng người đời. Ta không làm việc theo cảm xúc con. Khi con vui, ta vẫn làm. Khi con buồn, ta vẫn làm. Khi con mỏi mòn và chỉ thở ra một lời, xin Chúa ở cùng, ta đã có mặt rồi. Con đừng tự hỏi mình phải giữ phước lành ra sao, vì phần giữ không thuộc về con, mà thuộc về ta. Phần của con là ở yên, mở lòng và bước tiếp trong tin cậy. Nếu có lúc con thấy mình vô dụng, hãy nhớ rằng ta dùng một chiếc gậy để rẽ biển, dùng một cái hang để sinh đấng cứu thế, và ta có thể dùng con để thay đổi cả một thế hệ. Dòng chảy phước lành không phân biệt kẻ mạnh, kẻ yếu. Nó chảy về nơi được mở ra, nơi được đầu phục, nơi tin tưởng rằng Chúa vẫn đang hành động, dù không một ai thấy. Con là người ta chọn, không phải vì con xứng đáng, mà vì con chịu ở lại, chịu lắng nghe, chịu tin, chịu đợi, chịu bước đi, dù không thấy gì ngoài lời hứa ta phán. Và lời hứa ấy hôm nay vẫn đang vang vọng. Ta sẽ làm trọn điều ta đã bắt đầu, và khi ta làm, không gì có thể cản, không ai có thể ngăn dòng chảy đó đến với con. Con yêu dấu, dòng chảy phước lành mà ta đang đổ xuống không chỉ chữa lành điều bên ngoài, mà còn đi sâu vào nơi kín đáo nhất, nơi con từng giấu nỗi đau không lời. Ta không chạm đến con chỉ để an ủi, ta chạm đến để phục hồi, để tái tạo, để dựng lại mọi phần trong con đã bị tổn thương bởi lời nói, hoàn cảnh và sự chối bỏ. Phước lành thật không chỉ là có thêm, mà là được chữa lành những điều đã mất, được tái định nghĩa bởi sự thật, được kéo con ra khỏi những lời dối trá từng ràng buộc con. Con từng tin rằng mình không đủ, nhưng ta nói với con hôm nay, chính con, đúng như con đang được yêu, đang được chọn, đang được rót đầy phước lành từ thiên thượng. Ta không đòi hỏi con phải trở thành ai đó mạnh mẽ hơn, ta chỉ mời gọi con trở về với sự đơn sơ, với lòng tin nhỏ bé, với tấm lòng thật thà chẳng còn gì giấu giếm. Dòng chảy ân điển không sợ những vết thương cũ, nó đến để thấm vào, không phán xét, không đòi hỏi, chỉ kiên trì chữa lành từng chút một bằng sự hiện diện bền bỉ của ta. Khi con ngồi một mình, tưởng như bị bỏ lại phía sau, ta vẫn ở đó, trong im lặng, trong nhịp thở, trong tiếng gió, trong ánh sáng nhẹ nhàng chạm đến góc phòng tăm tối nhất. Có những vết thương đã ở trong con quá lâu, con đã quen với chúng đến mức không còn nhận ra mình đang sống trong thiếu thốn, trong sợ hãi, trong lời buộc tội của quá khứ. Nhưng ta đến không để con phải quen với nỗi đau, ta đến để mang lại tự do, để con sống một đời không còn mang theo xiềng xích, không còn trốn tránh chính bản thân mình. Con không bị định nghĩa bởi điều người khác làm với con được định nghĩa bởi điều ta đã làm vì con trên thập tự giá, nơi tình yêu thắng hơn mọi điều giữ từng tấn công linh hồn.
Hãy để ta nhấc bỏ những lớp vỏ con đã mặc lên để tự bảo vệ, vì chính khi con buông xuống lớp mặt nạ, ta sẽ đặt vào con vẻ đẹp không ai có thể lấy đi. Phước lành không chỉ là có điều tốt lành, mà là được sống trong sự thật, nơi con không cần giấu, không cần né tránh, và không còn sợ người khác thấy phần yếu mềm nơi con. Con không phải là điều con từng làm, con là ai trong mắt ta, được tha thứ, được làm mới, được gọi ra khỏi bóng tối, được định sẵn để sống đời sống tự do và đầy vinh quang. Dòng chảy phước lành vẫn đang tiếp diễn, không ngừng, len lỏi qua mọi bức tường con dựng nên, phá vỡ từng pháo đài con vô tình xây để không còn bị tổn thương thêm lần nào nữa. Ta không chờ con sẵn sàng, ta chỉ chờ con đầu hàng. Khi con ngồi xuống và nói, con không biết phải tiếp tục thế nào, thì chính lúc ấy, ân điển bắt đầu hoạt động mạnh mẽ nhất. Con hãy yên lặng và nghe, vì trong từng khoảnh khắc yên tĩnh ấy, ta đang nói với con điều con luôn mong được nghe từ ai đó. Ta hiểu con, ta không rời bỏ con. Sự phục hồi ta mang đến không làm con xấu hổ, nó khiến con ngẩng đầu, không phải trong kiêu ngạo, mà trong lòng biết ơn, vì đã được cứu, được chạm đến, được đổi đời bằng sự thật. Con không cần đền đáp cho tình yêu ta, vì tình yêu thật không cần trả giá, nó là món quà. Và khi con đón nhận món quà ấy, con sẽ được biến đổi từ tận bên trong. Phước lành không làm con quên đi quá khứ, nó làm con nhìn lại mà không còn đau, nhìn lại và biết chính nơi ấy Chúa đã ở với con, đã cứu con bằng một cách rất yên lặng. Hãy để ta chạm đến ký ức, không phải để khơi lại, mà để chữa lành. Không phải để trách móc, mà để lau khô. Không phải để giữ lại, mà để con buông bỏ nhẹ nhàng. Ta thấy đứa trẻ bên trong con vẫn còn run sợ, vẫn chưa tin rằng mình được yêu. Và hôm nay ta ôm lấy phần ấy, đặt nó trong lòng ta, vỗ về bằng sự bình an vĩnh cửu. Dòng phước lành không bỏ sót phần nào trong con, nó đi qua thể xác, cảm xúc, tinh thần, ký ức, lối suy nghĩ, thậm chí cả giấc mơ, và phục hồi tất cả về đúng nơi nó cần đứng. Ta đang làm một điều mới, và để điều mới được trọn vẹn, con cần dọn chỗ, không chỉ bên ngoài, mà bên trong, buông tha cho oán hận, tha thứ cho bản thân, và mở lòng cho tình yêu. Con có thể chưa thấy điều gì rõ ràng, nhưng lòng con bắt đầu dịu lại, tinh thần bắt đầu nhẹ hơn, đôi mắt đẫm lệ bắt đầu thấy ánh sáng, và đó là dấu hiệu phục hồi đã bắt đầu. Ta không bỏ rơi những phần còn chưa hoàn tất, ta tiếp tục làm việc, từng ngày, từng giờ, từng khoảnh khắc con còn thở, để đưa con trở lại bản thể thật nhất của con. Phước lành không chỉ là kết quả, mà là hành trình của từng phần nhỏ được chữa lành, của từng bức tường sụp đổ, từng lớp vỏ được cởi ra, từng bước chân được dẫn trở lại đường sáng. Nếu con để ta làm phần của ta hứa, phần của con sẽ trở nên nhẹ nhàng, không còn phải mang mọi trách nhiệm, chỉ cần mang lòng tin rằng Ngài đang ở đây và Ngài sẽ làm. Và như một cơn mưa mềm mại đổ xuống đồng cỏ cháy khô, ân điển đang làm điều lặng lẽ nhưng sâu sắc, hồi sinh điều con tưởng đã chết, làm sống lại điều con đã bỏ quên. Con yêu dấu những ước mơ tưởng chừng đã tan biến trong dòng đời hối hả. Ta đang nhẹ nhàng thổi hơi sống lại vào chúng, để từng điều con tưởng đã mất được gọi tên một lần nữa. Không một ước mơ nào gieo bởi ta sẽ bị hủy diệt, chỉ bị trì hoãn để được tôi luyện và được đánh thức lại đúng lúc bằng ánh sáng dịu dàng của phước lành đời đời. Con có thể đã từ bỏ ước mơ vì sợ thất bại, nhưng ta chưa bao giờ từ bỏ nó, bởi vì ước mơ đó không phải là ngẫu nhiên, mà là sự giao ước ta đặt trong lòng con. Khi con nhìn vào tay trắng của mình, ta nhìn thấy hạt giống, và khi con đầu hàng trong vô vọng, ta bắt đầu tưới mầm trong đất âm thầm bằng dòng nước ân điển dịu dàng. Dòng chảy phước lành không chỉ đổ xuống để chữa lành tổn thương, mà còn để gọi dậy điều tốt lành từng bị vùi lấp dưới những lớp tro tàn của quá khứ và sợ hãi. Nếu con dám tin một lần nữa, ta sẽ bước vào, không chỉ để an ủi, mà để hành động, để xây dựng lại, để đặt vào tay con những điều con từng nghĩ mình không xứng đáng nhận. Con đã chờ rất lâu và nghĩ rằng mình đã quá tuổi, đã quá muộn, nhưng ta không tính thời gian như loài người, và ta chưa bao giờ quên lời hứa ta đã đặt trên đời sống con. Có những lời hứa cần thời gian để trở thành hiện thực, không phải vì ta chậm trễ, mà vì lòng con cần trưởng thành, để khi nhận lãnh, con sẽ không đánh mất bởi nông cạn hay hấp tấp. Ta không quên những điều con từng thì thầm trong nước mắt, từng câu, lạy Chúa, nếu Ngài muốn, xin hãy dùng con, ta ghi nhớ, và hôm nay ta đáp lại, ta muốn. Ước mơ đó, lời cầu nguyện đó, niềm hy vọng đó, ta đang làm với chúng, không phải bằng sức con,
mà bằng quyền năng của thánh linh ta, đấng biến điều không thể thành có thể. Con đừng hỏi làm thế nào, chỉ cần hỏi: Chúa ơi, xin hãy dẫn con, và ta sẽ mở đường, sẽ sắp xếp hoàn cảnh, sẽ đặt người đúng lúc, và sẽ ban quyền năng để con bước đi. Phước lành ta đổ xuống không phải là những điều tạm bợ, mà là những điều đời đời, vững chắc, không thay đổi dù hoàn cảnh lên xuống, dù người đời công nhận hay từ chối con. Ta đặt điều gì trong lòng con là để làm trọn, không phải để thử thách rồi rút lại, nhưng để cùng con bước trọn con đường, để chứng minh rằng ta là đấng giữ giao ước mãi mãi. Nếu có ai từng làm con nghi ngờ chính ước mơ của mình, hãy trao lời nói đó cho ta, và ta sẽ thay bằng tiếng phán: chính ta đã gieo hạt giống ấy vào linh hồn con. Dòng phước lành đang khơi dậy ước mơ ngủ yên, như cơn gió nhẹ làm lay chuyển tán cây khô, như mặt trời sưởi ấm lại mầm non, như tiếng hát đánh thức linh hồn đã từng im lặng. Hãy tin rằng điều tốt nhất chưa đến, vì những gì thuộc về ta luôn được ban đúng mùa, và mùa con sắp bước vào là mùa thu hoạch, là mùa phước hạnh, là mùa đáp lời nguyện cầu xưa. Ta không chỉ đến để làm điều tốt, ta đến để làm điều đúng, điều cần, điều phù hợp với từng bước chân con đang đi, và điều đó không phải lúc nào cũng giống người khác. Con không cần so sánh giấc mơ mình với ai, vì ơn gọi con là độc nhất, là riêng biệt, là phần được ta chuẩn bị từ trước khi thế giới này hình thành bởi lời phán quyền năng. Hãy để bản thân mình được tin tưởng lại, không phải vì con đủ giỏi, mà vì ta là đấng không đổi, và điều ta phán ra sẽ không trở về vô ích, nhưng sinh kết quả trọn vẹn. Mỗi lần con nghĩ đến việc từ bỏ, hãy nhớ, một người đầu hàng ta sẽ có sức mạnh hơn kẻ dựa vào khả năng riêng mình, và từ đó, phước lành sẽ tuôn ra không bị ngăn cản. Con không hề lạc đường, con chỉ đang ở trong khúc quanh của định mệnh, nơi ta đang dạy con bài học cuối cùng, trước khi bước vào mùa gặt không ngờ tới. Khi con nghĩ, giấc mơ này có lẽ không dành cho con, hãy để ta nhắc, ta không đặt điều gì vào lòng con nếu không có ý định thực hiện điều đó bằng quyền năng của ta. Dòng chảy phước lành đang tới gần như dòng sông sau mùa lũ, mạnh mẽ, dứt khoát, không ai cản được, không thế lực nào dập tắt được, vì ta là nguồn sống của nó đời đời. Con chỉ cần giữ lòng mềm mại, ta sẽ làm phần còn lại. Ta sẽ làm nhanh điều chậm trễ, sẽ làm mấy điều cũ kỹ, sẽ phục hồi điều gãy đổ, sẽ ban lại điều tưởng đã mất mãi mãi. Phước lành không chỉ là phần thưởng, nó là bằng chứng cho lòng thành tín ta, là dấu hiệu ta đã nghe, đã thấy, đã thấu hiểu và đã hành động vì con, vì ước mơ trong lòng con. Hãy nói với ta hôm nay, con sẵn sàng mơ lại, và chỉ câu nói ấy thôi cũng đủ khiến thiên đàng chuyển động, và khiến ta tuôn xuống điều con từng không dám xin một lần nữa. Ước mơ không chết, nó chỉ ngủ yên một thời gian, để đến đúng mùa, dưới ánh sáng ân điển, nó sẽ sống lại mạnh mẽ hơn, vững vàng hơn, và kết quả sẽ làm ngạc nhiên nhiều người. Con không biết bao người đang đợi chính điều đó, để rồi khi thấy con sống đúng với phần ta đặt để, họ sẽ bước ra khỏi sợ hãi, và tin rằng Giêsu cũng đang làm điều đó cho ta. Ta không chỉ làm vì con, ta làm qua con, để những linh hồn đang quỳ gối trong thầm lặng cũng dám đứng dậy, dám sống, dám mơ, dám tin rằng tình yêu trời vẫn còn vận hành. Con yêu dấu, giữ được một phước lành không chỉ cần đôi tay mở rộng, mà cần một trái tim kiên định, một tinh thần vững vàng, và một tâm trí luôn gắn chặt trong sự thật ta phán. Dòng phước lành không chỉ đến một lần rồi biến mất. Nếu con biết gìn giữ, sống đúng, yêu sâu, tin thật, thì dòng ấy sẽ tiếp tục chảy qua con và vươn đến nhiều đời sau. Ta không ban cho con phước lành để con chỉ vui thoáng qua. Ta ban để con xây dựng đời sống, tạo ảnh hưởng, và trở thành dấu hiệu của tình yêu ta trên trần gian này. Khi con giữ lòng mình trong sạch, giữ ánh mắt tập trung nơi ta, giữ lòng biết ơn, giữ đức tin sống động, con sẽ giữ được phước lành như giữ lấy kho báu quý giá nhất. Phước lành không bền nếu đặt trên nền tảng nghi ngờ, nó chỉ đứng vững khi lòng tin con bám chặt nơi ta, không nơi hoàn cảnh, không nơi con người, không nơi điều mắt thấy. Con từng cầu xin phước lành đến, giờ đây ta đang dạy con cách để sống với nó, không lo lắng đánh mất, không kiêu ngạo vì sở hữu, nhưng sống giữa nó với lòng biết ơn dịu dàng. Ta không muốn con chỉ nhận, ta muốn con trưởng thành, để khi ta ban nhiều hơn, lòng con không bị chi phối, mà vẫn giữ được sự đơn sơ, thánh khiết và luôn hướng về trời. Dòng phước lành chỉ có thể nhân rộng khi được đặt trong lòng người khiêm nhu, vì người khiêm nhu không giữ cho riêng mình, mà cho đi như kẻ từng được nhận và muốn người khác được chạm đến. Con không giữ phước lành bằng việc cố gắng, con giữ bằng việc ở yên, ở lại, ở trong sự hiện diện ta, nơi mọi điều tốt lành bắt đầu và cũng sẽ được bảo vệ trọn vẹn.
Nếu có ai tìm cách kéo con xa khỏi điều ta phán, con hãy lùi lại một bước, không phải để sợ hãi, mà để lắng nghe lại lời ta, điều không bao giờ thay đổi giữa thế gian hỗn loạn. Phước lành thật không làm con xa ta, mà khiến con cần ta nhiều hơn, vì con nhận ra, nếu không có sự hiện diện ta, mọi phước lành khác chỉ là hình thức rỗng tuếch không linh hồn. Con không cần chứng minh điều gì, chỉ cần sống thật, sống đơn sơ, sống biết ơn, sống từ bi, sống như thể mỗi điều con có hôm nay là kết quả của tình yêu không xứng đáng. Ta ban phước không phải để thử thách con, mà để củng cố con, để lòng con học cách xử lý điều được ban, cách giữ bình an giữa sự đầy tràn, cách vẫn khiêm nhu giữa sự nổi bật. Nếu con tiếp tục bước đi trong ánh sáng, con sẽ không chỉ giữ được phước lành, con sẽ trở nên nơi phước lành bắt đầu, nơi dòng nước chảy ra, và nơi linh hồn khác được chữa lành. Ta đang khiến con trở thành người có ảnh hưởng, không bằng tiếng nói lớn, mà bằng sự dịu dàng bền bỉ, bằng tình yêu không khoe khoang, bằng sự hiện diện khiến người khác cảm thấy an toàn. Dòng chảy phước lành muốn chảy qua con mỗi ngày, nhưng để nó không tắc nghẽn, con cần giữ lòng mềm mại, giữ đức tin sống, giữ đôi tay sạch, giữ trái tim không vướng bận tổn thương. Nếu con từng nghĩ mình không thể giữ được điều tốt, ta đang dạy con, với ta, con có thể giữ mọi điều ta ban, và không một ai, không một thế lực nào có thể cướp khỏi con. Ta không đặt phước lành vào tay con rồi rút lui, ta ở lại, dạy con, bước cùng con, nhắc nhở con mỗi khi con quên, yêu thương con mỗi khi con yếu đuối và cần được nắm tay. Khi con tiếp tục cho đi, dòng chảy ấy sẽ tiếp tục mạnh mẽ, vì ta ban cho người biết chia sẻ, ta đổ đầy nơi biết trống rỗng để đón nhận, ta bảo vệ điều con dùng để yêu thương. Phước lành không khiến con xa cách người yếu đuối, nó khiến con cúi xuống, đặt tay lên vai họ, nói rằng, chính Chúa đã làm điều này cho tôi, và Ngài cũng sẽ làm cho bạn. Đừng nghĩ mình cần làm điều lớn lao, chỉ cần giữ lòng mình trong sự khiêm tốn, giữ bước chân mình trong sự vâng lời, và giữ tâm trí mình trong sự yên nghỉ của đức tin thật. Ta sẽ tiếp tục nhân bội điều con đang trung tín, vì ta không bỏ qua một hành động nhỏ nào được làm vì yêu, không bỏ qua một quyết định giữ mình dù không ai biết đến. Dòng phước lành không phải là cảm giác, nó là thực tại thiêng liêng, tồn tại bên ngoài cảm xúc con, vượt lên hoàn cảnh, và càng được xác nhận khi con chọn tin giữa lúc không thấy gì. Hãy sống trong sự vững vàng, đừng để lòng mình lên xuống theo sự việc, vì phước lành không dính liền với hoàn cảnh, mà gắn liền với sự hiện diện không dứt của ta trong lòng con. Con có thể không biết ngày mai ra sao, nhưng nếu con giữ lòng hôm nay ngay thẳng, giữ bước đi hôm nay chân thật, thì phước lành ngày mai sẽ tiếp tục tuôn tràn mà không ai ngăn được. Hãy tin rằng con đủ để giữ, con đủ để gìn, con đủ để sinh hoa trái, không vì con giỏi, mà vì ta mạnh, vì ta yêu, và vì ta chọn ở cùng con mỗi ngày. Con yêu dấu, hôm nay ta muốn nhắc con rằng, mỗi điều con đang gieo bằng đức tin, bằng tình yêu, bằng sự nhẫn nhịn, đều đang được ghi nhận nơi thiên đàng cách rõ ràng. Không một hành động thầm lặng nào của con bị bỏ quên, ngay cả khi không ai nhìn thấy, ta vẫn thấy, vẫn ghi lại, và vẫn chuẩn bị mùa gặt không ai có thể ngăn lại. Dòng chảy phước lành không đến một cách tình cờ, nó là kết quả của sự trung tín âm thầm, là phần thưởng cho linh hồn chọn ở lại dù không thấy gì trong hiện tại. Ta thấy con giữ mình trong sạch giữa sự gian dối, ta thấy con từ chối trả đũa giữa tổn thương, thấy con cầu nguyện cho người làm hại, và tiếp tục yêu nơi người khác đã bỏ. Chính những điều ấy đang mở cửa trời, và khi mùa đến, con sẽ không chỉ nhận phần của mình, mà nhận dư dật, đủ để ban phát, đủ để vinh quang ta được tỏ ra giữa đời này. Phước lành ta không đến chỉ để ban điều con cần, mà để xác nhận con đang sống đúng, con đang đi trong sự vâng lời, và con đang là ánh sáng ta cắm giữa đêm tối. Dù có thể hôm nay mọi thứ trong con đều mỏi mệt, con vẫn chọn làm điều đúng, vẫn chọn cầu nguyện, vẫn chọn tha thứ, vẫn chọn giữ lòng thanh sạch trong từng suy nghĩ và hành động. Và ta phán phước cho con, vì con không chọn đường ngắn, không chọn lối dễ, không chọn theo cảm xúc, mà chọn theo sự thật, và đó là điều khiến thiên đàng mỉm cười. Con không cần chạy theo phước lành, chỉ cần giữ lòng ngay thẳng, phước lành sẽ chạy theo con, đuổi kịp con, và vượt xa những gì con từng dám nghĩ hoặc cầu xin. Khi người khác chọn sự khôn ngoan đời này, con đã chọn sự khôn ngoan từ trời, và đó là lý do dòng chảy phước lành đang được dẫn về nhà con như dòng sông không thể rời được. Ta không hứa con sẽ không mỏi, nhưng ta hứa khi con mỏi, ta sẽ làm mới.
Khi con cạn, ta sẽ làm đầy. Và khi con muốn dừng lại, ta sẽ tiếp sức cho con. Đừng để thời gian khiến con nản, vì có những điều ta làm không trong ngày một ngày hai, nhưng khi đến mùa, điều ta ban sẽ hoàn toàn, sẽ bền vững, sẽ vinh hiển vô cùng. Con đã chọn sống bằng sự thật, và sự thật đó sẽ bảo vệ con, sẽ nâng con dậy khi ngã, sẽ nhắc con khi mở mắt, sẽ giữ con khi thế gian muốn nuốt trọn. Dòng phước lành không chỉ làm dịu cơn khát, nó tưới lên vùng đất con từng nghĩ là chết, và rồi một ngày, nơi đó sẽ sinh ra hoa trái ngọt ngào, mang dấu ấn thiên thượng. Khi người khác hỏi vì sao con vẫn bình an, con sẽ mỉm cười và đáp, vì phước lành không đến từ bên ngoài, mà chảy từ trong lòng, nơi Chúa đang cư ngụ mỗi ngày. Ta không chỉ làm việc vì con, ta đang làm việc trong con, làm việc qua con, và làm việc bằng con để ảnh hưởng đến những người con không ngờ sẽ được chạm bởi tình yêu. Con là cánh tay nối dài của ta, và sự trung tín con thể hiện hôm nay là nền móng cho những thế hệ sau sẽ được sống trong ánh sáng, nhờ những gì con đang âm thầm gieo trồng. Đừng hoài nghi hạt giống nhỏ, vì trong vương quốc ta, hạt cải nhỏ nhất có thể thành cây lớn nhất, và chính những việc bé nhỏ đang mang trong mình tiềm năng thay đổi thế gian. Phước lành của ta không như phần thưởng của thế gian, nó không đến vì thành tích mà đến vì mối quan hệ, không đến vì con đáng mà vì con ở trong sự giao ước đời đời. Hãy tiếp tục đi, dù chậm, vì mỗi bước con đi trong trung tín là một bước kéo thiên đàng gần hơn, kéo phước lành đến gần hơn, kéo phép lạ tràn xuống những vùng khô hạn nhất. Dòng chảy ấy không dừng lại giữa mệt mỏi, mà càng mạnh mẽ hơn khi thấy lòng con vẫn trung tín, vẫn cầu nguyện, vẫn tin, vẫn chờ, vẫn yêu, dù không ai hiểu nỗi cô đơn đó. Ta đang chuẩn bị ngày mùa cho con, không phải mùa chỉ con thấy, mà mùa mọi người đều thấy, để từ đó họ biết rằng đây là điều Chúa đã làm, kỳ diệu thay giữa chúng ta. Khi mùa gặt đến, con sẽ không nói, tôi đã cố gắng, con sẽ nói, Chúa đã thành tín, vì mọi điều con gieo không tự sinh trái, nhưng được Chúa tưới bằng chính hơi thở yêu thương. Và khi con bước qua những cánh đồng đầy lúa chín, lòng con sẽ khóc trong biết ơn, không vì điều nhận được, mà vì biết Chúa đã thấy con suốt hành trình mà không ai thấy. Con đã chờ đủ lâu, đã cầu xin đủ thật, đã bước đi đủ trung tín, và giờ đây ta đang nói, con yêu, mùa của con đang đến, dòng phước lành không còn chảy chậm nữa. Con yêu dấu, hôm nay ta phán cách rõ ràng rằng dòng chảy phước lành không chỉ đang tiến đến, mà nó đã chạm ngõ linh hồn con, và giờ đây ta muốn nó ở lại mãi mãi. Ta không ban phước để rồi lấy lại, ta ban để điều đó trở thành một phần trong đời sống con, một phần không thể tách rời, một phần khắc sâu trong tâm linh vĩnh cửu. Dòng phước lành ấy không chỉ làm dịu cơn khát, mà còn tạo nên mạch nước sống bên trong con, nơi mà mỗi suy nghĩ, hành động, lời nói đều mang theo sự sống từ trời. Khi con ở trong ta, không điều gì có thể cướp lấy điều ta ban, vì ta là đấng giữ phước lành, ta là đấng bảo vệ giao ước, và ta là đấng không bao giờ sai hẹn. Con không cần giữ bằng sức riêng mình, vì chính ta sẽ gìn giữ điều đó trong lòng con, sẽ dạy con cách bước đi trong phước lành, cách sống trong sự đầy trọn của ân điển. Ta thấy con lo rằng mình sẽ đánh mất, nhưng ta thì thầm, con không thể đánh mất điều ta đặt bởi tình yêu, vì tình yêu ấy mạnh hơn mọi thế lực, mạnh hơn cả nỗi sợ con mang. Phước lành không chỉ là quà tặng, nó là sự thiết lập, là nơi ta đóng trụ giữa lòng con, là chỗ ở ta chọn giữa đời sống con, là biểu tượng của sự hiện diện không lay chuyển của ta. Ta đang biến nhà con thành nơi cư trú cho ân điển, không còn là nơi sợ hãi, không còn là nơi tạm bợ, mà là nơi thiên đàng chạm đất, nơi tình yêu được xây bằng từng lời hứa. Con đã từng không biết làm sao để giữ bình an, nhưng giờ đây, bình an ấy đã trở thành bầu khí quyển nơi con sống, nơi mọi điều không từ Chúa đều không thể chạm đến linh hồn con. Ta đã đặt con vào vùng phước hạnh, không chỉ để con được no, mà để con nuôi sống những người khác bằng chính sự sống con đang nhận ra mỗi ngày một rõ ràng hơn. Nếu có ai từng nói, phước lành không ở lại lâu, ta phán, điều ta ban, không ai cất được. Vì những gì ta làm được đóng dấu bằng máu Giêsu, không ai có thể hủy bỏ. Con không sống bằng may mắn, con sống bằng sự thật. Và sự thật ấy nói rằng, ta yêu con, ta chọn con, ta thiết lập con giữa vùng phước hạnh đời đời. Ta đang khiến phước lành không chỉ bao phủ con, mà lan rộng quanh con. Từng người chạm vào con sẽ cảm nhận được sự ấm áp, vì con mang theo sự hiện diện của ta mỗi khi xuất hiện.
Dòng phước lành sẽ sinh sôi, không chỉ bằng phép lạ, mà bằng từng hành động tử tế, từng sự trung tín, từng lời nói nhẹ nhàng, từng ánh nhìn đầy yêu thương mà con trao ra cho người lạ. Không ai có thể phủ nhận được điều ta đang làm trong con, vì nó quá thật, quá rõ ràng, quá thánh khiết để có thể che giấu, và ánh sáng ấy sẽ chiếu soi cả một vùng tối rộng lớn. Ta không muốn con sống dè chừng với điều tốt, ta muốn con bước đi trong tự tin thánh khiết, nơi con biết rằng Chúa ở với con và phước lành Ngài là sự thật không thể lay chuyển. Nếu từng có điều gì cản con trước kia, hãy nhìn lại, bởi ta đang rời núi, san bằng đồi, mở đường thẳng, làm điều bất ngờ để đưa con vào vùng đất ta đã hứa từ lâu. Phước lành không chỉ đến cho con, mà qua con, cho cả gia đình, cho cả thế hệ, cho cả những ai chưa từng nghĩ họ xứng đáng, nhưng sẽ được chạm bởi tình yêu qua cuộc đời con. Con từng sống như thể không dám hy vọng, nhưng giờ đây, ta muốn con sống như người đã nhận, người đang sống giữa sự đầy trọn, người không còn dựa vào cảm xúc mà vào lời phán. Dòng chảy ấy đang trở thành dòng sông, lớn dần, mạnh mẽ, không còn yếu ớt, và con đang trở nên kênh dẫn của trời, mang lại sự sống cho những nơi mà sự chết từng chiếm đóng. Đừng sợ khi điều tốt đến quá nhiều, ta là đấng ban dư dật, và phước hạnh của ta không chỉ đủ, mà luôn hơn mức cần, luôn làm tràn ly, luôn khiến con thốt lên, quá đủ rồi, Chúa ơi! Hãy giữ lòng biết ơn, và phước lành sẽ tiếp tục tuôn tràn. Hãy giữ sự khiêm nhu, và ân điển sẽ nhân đôi. Hãy giữ sự vâng lời, và tình yêu sẽ sinh sôi khắp mọi điều con chạm tới. Ta đang viết lại câu chuyện của con, một câu chuyện không bắt đầu bằng khổ đau, không kết thúc bằng tuyệt vọng, mà tràn ngập những chương mang tựa đề và phước lành vẫn tiếp tục. Con đã đi một đoạn đường dài, và hôm nay con bước vào nơi ta đã chuẩn bị, nơi sữa và mật ngọt không còn là lời hứa xa xôi, mà là thực tại trong từng phút giây con sống cùng ta. Con yêu dấu một đời sống trung tín không chỉ nhận lấy phước lành, mà còn trở thành vùng đất nở hoa, nơi cả một thế hệ sẽ tìm được bóng mát, sự sống và đường về trong yêu thương. Ta không chỉ chọn con để ban ơn, ta chọn con để khởi đầu một dòng tộc mới, nơi sự rủa xả bị chấm dứt, nơi ân điển được khơi nguồn và dòng dõi được cứu chuộc trọn vẹn. Dòng chảy phước lành đang tuôn ra từ đời sống con sẽ không dừng lại ở con, nó sẽ vượt qua con, chạm đến con cháu, ảnh hưởng đến bạn bè, lan rộng đến cả vùng chưa từng được chữa lành. Con không cần phải nổi bật để được ta dùng, con chỉ cần sẵn lòng, bởi vì chính từ nơi nhỏ bé, khiêm nhu, ẩn mình, ta chọn dựng nên những điều có sức ảnh hưởng đời đời. Khi con sống thật với ân điển, con đang gieo một di sản không phai tàn, không mục nát, không dựa trên tài sản vật chất, mà được khắc sâu bằng sự hiện diện sống động của ta. Người ta có thể quên tên con, nhưng họ sẽ không quên tình yêu con từng trao, vì tình yêu đó không đến từ loài người, mà đến từ đấng sống trong con, đấng không bao giờ tắt. Phước lành không chỉ là tài nguyên, nó là hương thơm, là bầu khí quyển, là dòng suối âm thầm chảy qua đời sống, tưới mát từng linh hồn mỏi mòn bước vào vùng hiện diện con đang mang. Con sẽ không bao giờ biết được hết bao người được chữa lành chỉ vì con đã không bỏ cuộc, vì con đã tiếp tục tin, tiếp tục yêu, tiếp tục sống như người mang nguồn sự sống thiêng liêng. Dòng chảy ấy đang biến con thành một điểm khởi đầu, nơi mọi điều mới được sinh ra, nơi vết thương cũ được băng bó, nơi những kẻ tưởng như hư mất được gọi trở về và sống lại thật sự. Con từng tưởng mình nhỏ bé, nhưng chính sự khiêm nhu ấy đã làm mở ra thiên đàng, đã kéo ơn phước từ trời, đã dựng nên cây phước lành có rễ sâu, thân vững và bóng mát rộng khắp. Đừng ngạc nhiên khi nhiều người tìm đến con không vì con nói giỏi, mà vì khi đến gần con, họ cảm thấy bình an, bởi vì họ chạm đến không khí của thiên đàng tuôn ra từ lòng con. Con đang trở thành nơi trú ẩn cho kẻ mỏi mòn, không bằng tiếng rao giảng, mà bằng sự hiện diện chữa lành, bằng ánh mắt đầy lòng thương xót, bằng đôi tay không ngại ôm lấy những kẻ bị chối bỏ. Ta muốn con hiểu rằng, điều con đang sống hôm nay không dừng ở hiện tại, nó được ghi vào một dòng lịch sử thiêng liêng, nơi ta ghi lại từng bước chân, từng giọt nước mắt, từng quyết định nhỏ con đưa ra vì tình yêu. Khi một đời sống được giao trọn, cả thiên đàng mừng rỡ, không phải vì con hoàn hảo, mà vì con đã nói, Chúa ơi, con đây, xin hãy dùng con. Và ta không thể từ chối lời mời ấy. Dòng phước lành giờ đây không còn là điều sẽ đến, nó đang ở trong con, đang chảy qua con, đang định hình không gian quanh con, đang khiến mọi điều cằn cỗi phải nở hoa giữa sa mạc.
Con sẽ là nơi bắt đầu cho một thế hệ không còn sống trong ám ảnh, mà sống trong sự thật, trong tình yêu, trong đức tin sống động, trong lòng tin rằng Chúa vẫn chữa lành, vẫn làm mới, vẫn cứu rỗi. Không gì con làm vì tình yêu sẽ bị quên, không cái ôm, không lời tha thứ, không bữa ăn, không sự trung tín, không sự yên lặng nào của con sẽ bị thiên đàng coi là nhỏ bé. Phước lành không phải là điểm kết, nó là điểm bắt đầu cho một sứ mạng. Và con, người đã được chữa lành, đang trở thành người chữa lành, đang trở thành nơi ta sai đi để nối tiếp công việc yêu thương của trời. Ta không đặt con trong vùng đầy phước để con giữ riêng, ta đặt con đó để người khác được nhìn thấy ánh sáng, và chính ánh sáng đó sẽ khiến họ hỏi, ai là đấng đang ở cùng bạn? Và rồi, khi con chỉ cần nói, đó là Giêsu, thì lòng họ sẽ rung động, không vì sự giảng dạy, mà vì họ thấy phước lành thật, thấy sự sống thật, thấy tình yêu thật ngay trước mắt mình. Con đang dọn đường cho nhiều người sau con, không bằng vạch kế hoạch, mà bằng chính cách con sống, yêu thật, tha thứ thật, tin thật, và sống trong sự hiện diện không bao giờ dứt của ta. Dòng chảy ấy sẽ không cạn, vì nó không đến từ ý chí, mà đến từ Thánh Linh ta. Và khi con bước đi cùng ta, cả nơi hoang mạc cũng sẽ trở nên suối nước trong vắt và đầy sức sống. Con không cần tự mình thay đổi thế giới, chỉ cần trung tín nơi ta đặt, giữ tinh thần mềm mại, giữ lòng chân thành, và ta sẽ lo phần còn lại bằng cách con không bao giờ tưởng tượng được. Khi con ngủ, ta vẫn làm việc, khi con thinh lặng, ta vẫn hành động, và khi con nghĩ không có gì xảy ra, ta đang khiến đất rung động để chuẩn bị mùa bội thu sẽ đến không chậm trễ. Con yêu dấu, hôm nay ta dẫn con bước vào mùa chín muồi của niềm vui, một niềm vui không đến từ thế gian, không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ chính sự hiện diện vĩnh cửu của ta. Dòng chảy phước lành không còn là điều mơ hồ, nó đã trở thành thực tại, đã chạm đến từng phần trong đời sống con, đã đổi mới từng mảnh tâm hồn từng nghĩ sẽ mãi mãi khô cằn. Niềm vui mà ta ban không dựa vào điều mắt thấy, nó đến từ sự thật, từ niềm tin, từ sự an nghỉ trong ta, nơi con không còn phải tự cố gắng, chỉ cần ở yên. Ta đã thấy con trung tín trong bóng tối, và bây giờ ta đặt con giữa ánh sáng, để con thấy tất cả sự kiên trì, tất cả những giọt nước mắt ấy, không một giọt nào bị bỏ quên. Mỗi mùa gieo lặng lẽ đang bước vào mùa gặt rực rỡ, và chính con là người đầu tiên nếm thử những trái ngọt mà trước đây con chỉ dám cầu xin bằng những lời thì thầm run rẩy. Phước lành không chỉ hiện hữu, mà giờ đây nó sinh trái, nó lan tỏa, nó trở nên rõ ràng, và không ai có thể chối bỏ điều mà Chúa đang làm trong cuộc đời con. Con không cần chứng minh, vì niềm vui thật không ồn ào, nhưng sâu sắc. Nó khiến con mỉm cười giữa đêm khuya, khiến con thở phào mà không cần lý do rõ ràng, vì linh hồn đã được no đủ. Ta đã giữ lời, và hôm nay con bắt đầu thấy rõ. Không phải bằng mắt thể xác, mà bằng mắt thuộc linh, con nhận ra phước lành không hề rời xa, nó chỉ chờ con sẵn sàng đón nhận. Dòng nước từ trời đang biến đất đời con thành vườn, không còn gốc khô, không còn sỏi đá, mà thay vào đó là cây trái lành, bóng mát dịu, và hoa thơm không tàn úa theo thời gian. Ta phán, đã đến mùa vui mừng, và khi ta tuyên bố, mọi điều cản trở phải rút lui, mọi lo sợ phải biến mất, mọi xiềng xích từng trói buộc tâm trí con phải tan biến. Niềm vui của ta không phụ thuộc vào con người, nó bắt nguồn từ ta, và con sẽ cảm nhận nó như một suối nguồn, âm ỉ nhưng dồi dào, nhẹ nhàng mà mạnh mẽ trong từng hơi thở. Con từng sống vì hy vọng, nhưng giờ con sống bằng sự xác tín. Không còn hy vọng trong chờ đợi, mà là sự xác tín rằng điều Chúa hứa, Ngài đang thực hiện ngay lúc này. Phước lành của ta đến không chỉ để làm đầy tay con, mà để làm trọn linh hồn con, để con không còn lo nghĩ, không còn tiếc nuối, không còn quay đầu nhìn về điều đã qua. Hãy để mình vui lên, không vì mọi chuyện đều hoàn hảo, mà vì con đã bước vào nơi có Chúa, nơi mọi điều nhỏ bé đều được dùng để làm nên điều vinh hiển lớn lao. Ta yêu thấy con mỉm cười không vì lý do, bởi lúc đó con đang sống trong bình an thật, trong lòng tin thật, trong một sự thỏa lòng mà thế gian không thể chạm tới hay cướp đi. Dòng phước lành bây giờ không chỉ đến, nó sinh sôi. Từng quyết định đúng đắn con đưa ra trong thầm lặng đang bắt đầu kết quả, từng người con yêu đang được chạm bởi ánh sáng con mang. Khi con bước vào chỗ đông người, con không cần nói nhiều, ánh sáng trên con, bình an trong con, và sự vui mừng nơi đôi mắt con sẽ làm chứng rằng Chúa ở cùng người này. Và con sẽ thấy những cánh cửa mở ra, không cần gõ,
không cần tranh giành, bởi vì niềm vui thật luôn mang theo sự thu hút và những điều tốt lành sẽ tự tìm đến người sống trong ân điển. Phước lành đang mang theo một mùa của sự phục hồi trọn vẹn, không chỉ cho con mà cho những người xung quanh, cho gia đình, cho bạn hữu, cho cả những linh hồn đã từ lâu lạc bước. Con sẽ nhìn lại và nói: lạy Chúa, thì ra Ngài không quên, Ngài chỉ đợi thời điểm, và bây giờ con không còn hoài nghi, không còn trách móc, chỉ còn lời cảm tạ dâng lên. Niềm vui con đang bước vào không đến như tia chớp, nó đến như bình minh, từ từ sáng, từ từ ấm, từ từ làm dịu, rồi bất ngờ con nhận ra mọi sự đều mới, mọi sự đều đẹp. Ta đã biến đau thương thành bài hát, và con, người từng khóc thầm giữa đêm, giờ sẽ ca hát giữa ban ngày, không vì ép buộc mà vì lòng con không thể im lặng trước tình yêu ấy. Dòng phước lành không dừng lại ở con, nó đang chuẩn bị sinh thêm thế hệ niềm vui, những người sẽ sống với sự nhẹ nhàng, không mang nặng âu lo, không bị trói buộc bởi sợ hãi. Nếu con tiếp tục gìn giữ lòng mình trong khiêm nhu, ta sẽ không chỉ làm đầy con mà làm tràn con, đến mức chính con phải thốt lên: Chúa ơi, con không thể giữ một mình được nữa. Và đó là lúc con trở thành ống dẫn thật sự, nơi dòng chảy ấy sẽ tìm thấy vô số mảnh đất khô cằn, và rồi sẽ đến lúc vùng hoang mạc cũng trở thành đồng cỏ trù phú vì con bước đến. Con yêu dấu, đã đến lúc ta dạy con sống không chỉ trong phước lành tạm thời, mà sống trong một trạng thái vững vàng, nơi phước hạnh trở thành nền tảng chứ không chỉ là cơn gió thoáng qua. Phước lành không phải là một điểm dừng, mà là một nhịp sống mới, một cách con bước đi mỗi ngày, một sự thật con mang theo giữa mọi hoàn cảnh, không còn làm con lay chuyển. Dòng chảy ân điển không chỉ đến để làm dịu nỗi đau, mà để hình thành nơi con một tinh thần được thiết lập, một đức tin đã qua lửa, không dễ dàng lung lay bởi điều mắt thấy. Con không còn sống theo cảm xúc, con sống theo sự thật. Và sự thật ấy nói rằng con là người được yêu, được chọn, được gìn giữ, được thiết lập giữa vùng đất phước hạnh đời đời. Không phải khi con cảm thấy mạnh mẽ thì con mới được ban phước, mà ngay trong yếu đuối, ta đã ở đó, đỡ nâng con, đặt con vào nền vững chắc để không còn điều gì có thể đánh gục. Ta đang củng cố lòng con bằng sự an nghỉ. Sự an nghỉ không phải là không có thử thách, mà là biết rằng giữa thử thách con vẫn không một mình, vẫn không bị đẩy lùi. Con đang học cách sống không phụ thuộc vào mùa, vì ta không thay đổi theo mùa, và dòng phước lành của ta cũng không ngừng chảy theo sự thay đổi của thời tiết đời sống con. Khi người khác lên, con vẫn bình an. Khi người khác xuống, con vẫn vững vàng. Vì con đã đặt lòng tin không nơi con người, không nơi bản thân, mà nơi đấng không bao giờ đổi rời. Dòng chảy phước lành không còn là điều con đợi, mà là điều con mang theo. Nó đi cùng con, hiện diện trong con, và làm nên mỗi hơi thở của con trở thành sự sống cho những nơi khô cằn. Con không cần cầu xin liên tục để giữ được ơn, con chỉ cần bước đi với lòng khiêm nhu, lòng biết ơn, lòng đầu phục, và chính những điều ấy là nơi bảo vệ phước lành hiệu quả nhất. Ta thấy con đã trưởng thành, không còn dao động bởi lời người, không còn nghi ngờ vì chậm trễ, không còn thất vọng vì cửa đóng, nhưng đứng vững như cây được trồng bên dòng suối thiêng liêng. Niềm vui con đang sống không đến từ sự trốn tránh, mà từ việc đối diện với mọi sự, biết rằng có ta ở cùng, biết rằng sự thật đã định nghĩa con, và sự hiện diện ta làm đầy đời con. Khi con không còn bị hấp dẫn bởi những điều hào nhoáng, chính lúc ấy con được ban cho những điều sâu sắc, bền vững và giàu có hơn bất kỳ vinh quang tạm bợ nào trên thế gian này. Phước lành thật không làm con kiêu ngạo, nó khiến con khiêm nhu hơn, vì con biết không gì con đang có là bởi công đức, mà là bởi ân điển, là bởi lòng nhân từ không đo đếm được. Con đang bước vào một giai đoạn mới, không còn chỉ sống để vượt qua, mà sống để xây dựng, để định hình, để trở thành người gìn giữ và truyền lại phước lành cho cả thế hệ tương lai. Dòng chảy ấy đã đi sâu vào tâm linh con, không còn bị cạn khi gặp thử thách, không còn bị đục khi bị hiểu lầm, mà vẫn trong trẻo, vẫn đều đặn, vẫn sống động như ngày đầu ta khơi nguồn. Nếu có người hỏi bí quyết của con là gì, con không cần giảng giải dài dòng, chỉ cần nói: ta biết Chúa, và Ngài chưa bao giờ bỏ rơi ta, dù chỉ một giây trong đời này. Con đang bước đi như người đã biết rõ mình được yêu, và đó là lý do con không còn phải chiến đấu để được công nhận, vì sự công nhận từ trời là đủ cho linh hồn con yên nghỉ. Khi thế giới rung động, con không còn hoảng loạn, vì lòng con đã được thiết lập, đã biết cách giữ bình an,
và đã được dạy cách sống như người mang vương quốc không thể bị rúng động. Phước lành trở thành phong cách sống, một đời sống biết dừng lại, biết lắng nghe, biết thứ tha, biết chờ đợi, biết yêu không điều kiện và biết tiếp tục khi mọi người khác đã dừng lại. Ta vui mừng vì con đã lớn lên không phải trong kiến thức mà trong chiều sâu, không phải trong tiếng vang mà trong sự trầm lặng, không phải trong sức mạnh mà trong sự phụ thuộc. Con không còn bị lay chuyển khi không ai ủng hộ, vì con đã thấy đủ tình yêu trong ta. Con đã được đỡ nâng trong những đêm vô danh, và con đã học cách bước đi chỉ vì lời phán. Phước lành không chỉ là điều con sống trong, mà là điều con sẽ để lại. Không phải là tài sản, mà là tinh thần, là sự trung tín, là lời thì thầm sống động sẽ còn vang vọng trong lòng người khác. Dòng chảy từ trời không chỉ làm dịu cơn khát, nó biến người từng khát thành người mang nguồn nước, và chính con đang trở thành giếng nước ngọt giữa một thế giới đang khao khát sự thật. Con không cần sợ mất điều gì, vì thứ gì ta ban bởi tình yêu đời đời thì không ai cướp được, và ta không hối hận khi đã chọn ai để đổ đầy phước lành và vinh quang của trời. Con yêu dấu, phước lành ta ban không chỉ dành cho hôm nay, nó là dòng chảy xuyên thời gian, đi từ hiện tại đến tương lai, từ đời con đến đời con cháu con, và không bao giờ ngừng lại. Ta không chỉ định phước cho một người, ta định phước cho một dòng tộc, một di sản, một thế hệ, nơi mỗi linh hồn được chạm vào sẽ được ảnh hưởng bởi tình yêu con đang sống. Dòng phước lành trong con giờ đây không còn giới hạn, nó được nhân lên, được mở rộng, được chảy vào những ngõ ngách chưa từng có sự sống, làm tươi mát vùng đất từng khô hạn tuyệt vọng. Ta đang mở rộng ảnh hưởng của con, không phải bằng tiếng ồn, mà bằng chiều sâu, không phải bằng danh tiếng, mà bằng tinh thần, không phải bằng địa vị, mà bằng sự hiện diện được thấm nhuần từ trời. Con không cần chạy đi tìm cơ hội, chính cơ hội sẽ tìm đến con, bởi vì nơi nào có ánh sáng, nơi đó sẽ thu hút những tâm hồn đang khát khao được sưởi ấm và được dẫn lối về nguồn. Phước lành đang tuôn ra như sông lớn, chảy từ trong linh hồn con, tràn qua từng lời con nói, từng ánh mắt con nhìn, từng hành động nhỏ con làm vì tình yêu và sự thật không lay chuyển. Nếu con từng hỏi, lời hứa xưa kia giờ ở đâu, thì hôm nay ta phán, nó đang lớn lên trong con, đang đâm chồi, đang kết trái và sắp trở thành bóng mát cho nhiều người khác. Con không thể thấy hết mọi điều ta đang làm, nhưng mỗi hành động nhỏ con làm trong vâng phục đều đang đặt nền móng cho một tương lai phước hạnh hơn cả những gì con từng dám ước ao. Dòng chảy ấy sẽ không chấm dứt khi con ngừng lại, nó tiếp tục qua những ai con yêu, những ai con phục vụ, những ai con âm thầm cầu nguyện và những ai con chưa từng gặp mặt. Ta khiến đời con trở thành mảnh đất sinh sản, nơi gieo hy vọng, nơi phục hồi những giấc mơ bị đổ vỡ, nơi nâng đỡ những tâm hồn tưởng như đã bị đời chối bỏ và đẩy lùi vào góc khuất. Khi con sống trong phước lành như một bản chất, con không chỉ thay đổi đời mình, con làm lệch hướng một dòng chảy đau thương, u sầu, thất vọng từng truyền qua nhiều thế hệ trong dòng máu con. Phước lành không chỉ là sự thay thế, mà là sự tái định hình hoàn toàn. Điều từng là sự rủa xả sẽ biến mất, và điều mới ta ban sẽ trở thành nền móng cho cả những người sau con nương tựa. Dòng chảy ấy không vội vã, nhưng không thể dừng, bởi vì nó không bắt đầu từ con, mà từ ta. Và ta, đấng đã bắt đầu, sẽ không ngừng lại cho đến khi điều ta hứa được trọn vẹn. Con hãy nhìn vào gia đình con, dù họ đang ở đâu, dù họ đang sống thế nào, ta sẽ chạm đến họ bằng chính dòng phước con đang gìn giữ, và một ngày kia họ sẽ nói, ơn lành Chúa thật lớn quá. Sẽ có người trong thế hệ sau không hiểu vì sao họ được ơn, nhưng chính con biết, vì con đã trung tín, vì con đã giữ lời, vì con đã dám đứng một mình, dám tin khi không ai khác tin. Ta đang viết câu chuyện qua đời con, một câu chuyện không dừng lại ở con, mà tiếp tục viết tiếp qua mỗi người được cứu, mỗi người được thương, mỗi người được chạm bởi ánh sáng con mang. Phước lành không khép lại với cái chết, nó mở ra cánh cửa đời đời, nơi tiếng nói của người trung tín còn vang vọng mãi, nơi ảnh hưởng vượt qua mộ phần để tiếp tục kết trái. Hãy sống mỗi ngày với tâm thế của người kiến tạo, không phải bằng công cụ trong tay, mà bằng sự sống trong lòng, bằng sự khiêm nhu, bằng đức tin lặng lẽ nhưng mạnh mẽ như đá tảng dưới chân. Con đang mở đường cho những bước chân khác, không cần danh hiệu, không cần chứng chỉ cần sự hiện diện của Chúa trong con là đủ để thay đổi bầu không khí nơi con hiện diện. Dòng chảy phước lành trong con đang đào sâu, làm nền móng vững chãi cho những linh hồn đi sau bước đi mà không lún xuống, vì con đã đổ nước mắt để mềm hóa vùng đất cứng cỏi năm xưa. Ta đã thấy từng lời con cầu thay cho người khác, và hôm nay
ta nhắc con, không một lời cầu thay nào rơi xuống đất, mà mỗi lời ấy đang được gói trong ân điển để đến đúng mùa. Con không cần thấy mọi kết quả ngay hôm nay, nhưng hãy biết rằng kết quả sẽ đến, sẽ lan rộng, sẽ sâu sắc và sẽ làm rung động những vùng đất tưởng như không bao giờ sinh hoa kết trái. Con yêu dấu, hôm nay ta phán cách rõ ràng và dịu dàng rằng mọi bước chân con đã đi, mọi giọt nước mắt con từng rơi đều đang được gom lại trong một mùa phước lành trọn vẹn. Dòng chảy đã khởi nguồn từ trái tim ta, đã xuyên qua bóng tối, xuyên qua thử thách, xuyên qua năm tháng, và giờ đây đã tràn ngập nơi cư ngụ mang tên nhà con. Phước lành ấy không còn là dòng nước, nó đã trở thành đại dương bao phủ con, bảo vệ con, thấm vào từng ngóc ngách đời sống con bằng sự chữa lành mà không điều gì có thể ngăn lại. Con từng hỏi khi nào mọi điều sẽ đổi thay, và hôm nay ta trả lời bằng một nụ cười đầy yêu thương. Ngay lúc con chọn không bỏ cuộc, mọi điều đã bắt đầu biến đổi rồi. Dòng chảy phước lành không chỉ chữa lành linh hồn, nó chữa lành trí nhớ, cảm xúc, những vết sẹo cũ, cả những điều con tưởng đã chấp nhận nhưng thật ra vẫn còn rớm máu bên trong. Ta đã ở cùng con trong từng khoảnh khắc không ai chứng kiến, từng đêm cô đơn, từng sáng mệt mỏi, từng quyết định lặng thầm vì điều đúng, và ta đã khắc từng điều đó trong lòng ta. Con không chỉ là người nhận lãnh, con là người được sai đi, là người mang theo hương thơm từ trời, là người làm chứng cho thế giới rằng Chúa vẫn còn sống và Ngài yêu vẫn như ngày đầu. Ta đang nâng con lên, không để con ngồi nơi cao, nhưng để con soi sáng cho nhiều người khác còn đang loay hoay trong đêm, để con là người nói, ta đã thấy ánh sáng, con ơi, đừng sợ nữa. Phước lành không dừng lại khi con đến cuối đoạn đường, nó sẽ còn tiếp tục chảy qua lời con để lại, qua ánh mắt yêu thương con từng trao, qua sự thật con đã sống thật dũng cảm. Khi người ta hỏi, điều gì đã giữ con đi đến cuối cùng, con sẽ trả lời không do dự, vì ta biết Ngài yêu con, vì lời Ngài không thay đổi, vì ân điển Ngài đủ cho con mỗi ngày. Và đúng vậy, ân điển đó đã đưa con đến đây, đến nơi con nhìn lại mà không còn tiếc nuối, không còn hối hận, chỉ còn biết nói, tạ ơn Ngài, vì Ngài đã không bao giờ từ bỏ con. Dòng chảy phước lành đang lan tỏa, không còn bị chặn lại bởi nỗi sợ, không bị hạn chế bởi ký ức, không bị bóp nghẹt bởi tổn thương, mà đang chảy tự do bằng dòng nước của sự thật và tình yêu. Con sẽ không còn chỉ sống, con sẽ sống trọn vẹn. Sống như người đã tìm thấy đường về nhà, đã đặt gánh nặng xuống, đã cởi bỏ lớp áo nghi ngờ và mặc lấy sự bình an không gì phá vỡ được. Ngôi nhà con từng tưởng là nơi tối tăm sẽ trở thành đền thờ, nơi thánh, nơi ánh sáng, nơi ân điển dừng lại và quyết định ở lại. Vì giờ đây, con không chỉ được chữa lành, mà con chính là người chữa lành. Ta phán, hỡi con yêu dấu, con đã sống đúng. Không phải đúng theo tiêu chuẩn con người, nhưng đúng theo tấm lòng Cha. Đúng theo cách yêu, tha thứ, tin tưởng và không rời bỏ con đường sự sống. Hãy để trái tim con reo lên lần nữa, không phải vì hoàn cảnh đổi thay, mà vì con biết rõ hơn bao giờ hết rằng phước lành thật là Ngài, là chính ta, đấng không bao giờ rời xa con. Từ hôm nay, đừng chỉ nhớ về phước lành như điều đã xảy ra, hãy sống mỗi ngày như người đang ở giữa nó, đang hít thở trong nó, đang lan truyền nó, đang để nó định hình cả thế hệ con cháu mai sau. Hãy viết tiếp bằng cuộc đời con, không bằng giấy mực, mà bằng sự thật trong hành động, bằng tình yêu trong lời nói, bằng bình an trong thái độ, bằng ánh sáng trong từng bước chân đi qua. Và nếu một ngày ai đó hỏi, điều gì đã làm con khác biệt, con hãy mỉm cười và nói thật dịu dàng, vì Chúa yêu con và Ngài đã đem dòng phước lành về chính nơi con sống. Nếu con cảm thấy được chữa lành, hãy để tình yêu này lan rộng. Hãy đăng ký và chia sẻ kênh để dòng chảy phước lành chạm đến nhiều người hơn nữa. Một lời chia sẻ có thể mang lại sự sống cho một linh hồn đang khô hạn. Ta chúc phước trên con, không chỉ hôm nay mà đời đời. Ta ở với con, không chỉ trong lời này mà trong từng khoảnh khắc tiếp theo. Ta yêu con, không vì con đủ tốt, mà vì ta là tình yêu không thay đổi. Và ta phán, một dòng chảy phước lành đã đến và sẽ ở lại mãi mãi trong nhà con.